Lớn lên trong một gia đình quyền quý cao sang, chàng trai Lee Jae-in này có mọi thứ tốt nhất từ A đến Z. Anh ta thông minh có, đẹp trai có công việc lương cao, tóm lại là sinh ra mà phải đi lùi về vạch đích. Nhưng do sinh ra với đầy đủ mọi thứ nên đã cho anh ta tính rất kiêu ngạo. Hiện anh đang là người thừa kế thế hệ thứ 3 điều hành khách sạn sinh hoạt của ông mình. Trong buổi họp có một nhân viên để tiếng chuông khiến anh liền thay đổi sắc mặt. Lúc anh chuẩn bị nói thì lại tiếp tục có tiếng chuông khác vang lên. Không lòng vòng anh như Hải Phòng trực tiếp cầm ném thẳng xuống đất để ra rẻ với cấp dưới. Ngược lại với tên kiêu căng hống hách ở trên thì cô gái này là một giáo viên tiểu học tên là Kim Ja Hyun. Cô một người tốt tính, xinh đẹp và vô cùng dịu dàng với người khác. Trong lúc đang cùng các học sinh học tập ở khuôn viên trường thì bất ngờ Ja Hyun nghe một tiếng động kỳ lạ phía sau đồi. Cô đi ra xem và bảo cả em học sinh hãy giữ nguyên vị trí. Bất ngờ thấy một người đàn ông lớn tuổi té dưới đồi và bất tỉnh. Cô nhanh chóng đi xuống rồi lay ông ấy dậy, sau đó thì cô cũng gọi cấp cứu đến đưa ông ấy đi bệnh viện. Khi thấy mọi thứ đã ổn định, cô định quay lưng trở về thì nghe phong phanh về việc ông ấy không có giám hộ và bệnh viện sẽ chuyển ông ấy đi chỗ khác. Thấy vậy Ja Hyun liền đi tới nói với y tá mình chính là người giám hộ của ông ấy. Bên khác Jae-in đã đi gặp đối tác từ nước ngoài, lúc đầu anh mời ông ấy đi ăn thì ông ta lại lấy việc mình còn rất bận và kín lịch. Nhưng anh bằng tài khua môi, múa mép của mình thì anh đã thuyết phục được giám đốc người nước ngoài này đồng ý đi ăn riêng với mình vào dịp gần nhất. Trên đường về nhân viên hỏi anh làm sao mời được ngài ấy về khách sạn của họ để bàn việc làm ăn. Jae-in liền nói cho anh ta biết về món ăn yêu thích của ông ấy là ẩm thực Mexican, do đó anh đã tìm đầu bếp nấu món Mexican 5 sao về khách sạn mình làm, nên đã dễ dàng mời được nhà đầu tư VIP Pro này từ nước ngoài này về bàn công việc. Tối đó Ja Hyun về nhà làm băng rôn để đi dự offline với idol của mình. Mẹ cô gọi đến bảo 2 giờ chiều thứ 7 đến khách sạn sinh hoạt để đi xem mắt. Ja Hyun cũng chẳng bận lòng chuyện này cho lắm mà vui vẻ nghe lời mẹ mình, vì dù gì thì cô cũng sẽ được một bữa ăn miễn phí ngon lành ở khách sạn 5 sao kia. Sau đó cô lên ghế rồi lướt web xem diễn đàn về các fan đang nói về idol mình. Đang viết dở thì cô nhớ tới quả táo được ông chú tặng khi cô giúp ông ấy trả tiền viện phí. Rồi cô cắn một miếng ngon lành. Sáng sớm tinh mơ, Ja Hyun chuẩn bị tươm tất cho buổi xem mắt. Mọi thứ đã sẵn sàng trừ thứ quan trọng nhất là điện thoại thì cô lại để quên. Đi khoảng chừng là chục bước thì cô mới nhớ và quay lại lấy. Do quá là não cá vàng nên cô đã trễ luôn tuyến xe buýt. Tại công ty của riêng mình thì Jae-in đang họp nhẹ cùng các nhân viên của mình. Đang lúc combat mùng với các nhân viên thì có điện thoại gọi tới. Người gọi đến là luật sư Park đến từ văn phòng ở tập đoàn sinh hoạt. Nghe có chuyện gấp nên anh cũng nhanh chóng di chuyển qua đó trong vòng 2 tiếng. Và anh ra lệnh cho các cấp dưới của mình trong thời gian này hãy giải quyết tốt hết các việc anh giao. Họ vừa ngồi xuống ghế than thở vài câu về ông sếp bảo nhân viên tới tận xương tủy này đôi ba câu thì anh liền quay lại lấy áo khiến cả bọn câm nín. Ja Hyun cũng nhanh chóng đến khách sạn sinh hoạt. Trong lúc vội vã cô vô tình đụng trúng Jae-in và được anh đỡ lấy trông rất tình cảm. Anh liền hỏi cô có vấn đề gì để anh chỉ dẫn. Cô chỉ bảo mình cần tìm nhà vệ sinh. Anh chỉ hướng cho cô còn chỉ thêm về quán cà phê trong khách sạn. Cô đi vài bước thì anh cũng tự nói rằng cô ta rõ ràng là đi xem mắt. Còn Ja Hyun thì lại thấy nhân viên khách sạn này thật sự là được trên rất chuyên nghiệp. Jae-in đến gặp anh bạn luật sư Park của mình và được anh ta kể về bản di chúc thừa kế tập đoàn sinh hoạt nếu như đồng ý kết hôn với một cô gái mà ông cậu sắp đặt. Jae-in không quan tâm điều này vì giờ anh cũng đã tự đứng bằng đôi chân và đôi bàn tay của mình và cũng lắm tiền nhiều của. Nhưng người phụ nữ này cả anh luật sư Park và Jae-in đều không quen biết. Có thể cậu không quan tâm tài sản này nhưng người phụ nữ bí ẩn này cũng như vậy. Anh luật sư Park mong là Jae-in sẽ về nhà suy nghĩ cho thật kỹ về quyết định cuối cùng. Về nhà tối đó, Jae-in ngồi đọc lại bản di chúc với tâm trạng rối bời. Vì anh không quan trọng tiền tài, nhưng TH một người trong gia đình thì lại khác. Và trong bản di chúc có ghi rõ chỉ cần ai kết hôn với cô gái bí ẩn kia thì sẽ hoàn toàn có được toàn bộ cổ phần của tập đoàn. Jae-in không quan trọng tiền nhưng là một người rất hơn thua, nên cậu không muốn thua cuộc trong lần này. Hôm sau trong lúc luật sư Park cùng Jae-in đã cùng nhau đi tới trường tiểu học để tìm gặp cô gái bí ẩn trong bản di chúc. Và cô gái bí ẩn ấy không ai khác chính là Ja Hyun. Cô nhanh chóng được nhà trường gọi lên gặp hai người. Luật sư Park bắt đầu giới thiệu cho cô ấy biết về tập đoàn Sung Hyun với chủ tịch là ngài Lee Gyu-chun. Chưa kịp giải thích cụ thể thì Jae-in liền nhảy vào họng anh bạn mình, bảo rằng Ja Hyun có lẽ đã dùng chiêu trò quyến rũ ông của cậu. Cô cũng đâu có vừa liền đanh đá cà khịa lại cậu, bảo cậu là người không học thức và nên để người có tri thức là luật sư nói tiếp thì tốt hơn. Ông của Jae-in ở căn dinh thự đang uống trà chill ngắm cảnh, ông nói với cấp dưới của mình, mong rằng cháu trai ông sẽ thay đổi nếu như gặp được người phụ nữ của đời mình. Luật sư Park ân cần nói cho cô ấy biết về việc cô được nêu tên trong bản di chúc của vị chủ tịch tập đoàn sinh hoạt. Cô thấy tên thì có lẽ giống nhưng chắc có gì đó nhầm lẫn. Luật sư Park vội đưa cho cô xem bản di chúc thì đúng là ghi đúng số chứng minh nhân dân của cô. Ja Hyun hoàn toàn không hiểu chuyện gì còn Jae-in cứ nghĩ cô chính là kẻ đào mỏ. Sau chuỗi hết tất cả cô chốt rằng hai thanh niên này là kẻ lừa đảo và định gọi cảnh sát thì bị Jae-in chặn lại. Luật sư Park đưa thẻ nhân viên của mình cho cô coi để cô tin họ không phải là lừa đảo. Ja Hyun dùng hết sức bình sinh giải thích mình hoàn toàn không biết chuyện gì và cô cũng chẳng biết vị chủ tịch được nhắc tới là ai. Luật sư Park giảng hòa sự gây rối của hai cô cậu, cả ba ngồi xuống rồi anh cũng từ từ giải thích về di chúc cho Ja Hyun biết. Và điều kiện để thừa kế chính là cô phải kết hôn với một người mà chủ tịch chọn. Mà người cô cần phải kết hôn không ai khác chính là Boy gia trưởng, tính cách dở dở ương ương đang ngồi đối diện kia. Cả hai cứ thế cãi nhau cho đến khi Jae-in hết chịu nổi và buộc phải vào về cùng luật sư Park. Kết thúc chương trình xem mắt đầy bất ổn,
Jae-in đi về khách sạn thì gặp TH, người anh ghét cay ghét đắng. Hai anh chàng cứ thế vừa gặp nhau liền lời qua tiếng lại, rồi ai nấy rời đi trong trạng thái không được thân thiện cho lắm. Tại văn phòng mình, Jae-in xem nhẹ in tư về Ja-hyun và phát hiện cô ấy chính là trưởng fan club. Anh thấy cô gái vô tri này rất là có vấn đề và chẳng có gì đặc biệt thì làm sao có thể quyến rũ đàn ông được. Hay gu đàn ông lớn tuổi thời bây giờ nó là như vậy. Tức cảnh bác bó, anh liền cầm điện thoại gọi cho ông nội, ông bên này nhận ra liền thẳng tay dập điện thoại. Hết cách nên anh đành đến gặp ông trực tiếp, ba mặt một lời cho nó xanh chính. Ja-hyun thì ở phòng ngồi đợi xem MV mới ra mắt của idol mình với tâm trạng rất vui vẻ. Nhưng MV lần này lại không được như mong đợi của cô, nhưng dù vậy thì cô vẫn gửi tin động viên idol của mình là làm rất tốt. Ông của Jae-in ở nhà nhìn hình ảnh của người vợ quá cố. Ông nhớ lại Ja-hyun đã ân cần chăm sóc ông khi ông gặp tai nạn và cảm thấy cô ấy rất tốt tính giống như vợ của mình. Sau đó thì cháu trai ông Jae-in cũng tới gặp để hỏi rõ chuyện. Anh hỏi lý do tại sao mình lại phải cưới cô giáo vô tri đó. Ông anh liền đáp lời là do cô ấy đặc biệt và có thứ mà gia đình họ không có. Nếu mà ông đây mà trẻ hơn 30 tuổi thì chắc đã cưới cô ấy rồi chứ không tới lượt con đâu. Và nếu Jae-in mà không nghe lời ông thì tập đoàn Sinh Hoạt sẽ được TH kế thừa, đương nhiên là cả trung tâm mua sắm mà ba của cậu đã gầy công sẽ dựng nữa. Thấy ông mình đã nắm thớp nên Jae-in đành đồng ý chốt kèo sẽ nghiêm túc theo đuổi Ja-hyun trong vòng 6 tháng, còn lại thì sẽ phó mặc cho số phận. Và ông chốt kèo sẽ giao công ty của mình cho những người có kiến thức, kinh nghiệm và trải nghiệm. Cả hai đứa cháu chỉ có một cơ hội để có thể làm ông đây hài lòng. Ngày hôm sau, Jae-in trên người là bộ đồ wax xà lách, phóng nhanh như một cơn gió đến trường tiểu học tìm gặp Ja-hyun. Đến tìm cô ấy không được nên anh vội vã ra xe rời đi thì bất ngờ gặp Ja-hyun đang quay ngược lại để tìm ví tiền của mình. Anh tự nhủ với lòng rằng chắc đây chỉ là trùng hợp và chắc chắn không phải là định mệnh. Cả hai sau đó ra một quán cà phê gần đó bàn về chuyện kết hôn. Dù khuyên Ja-hyun đủ lời về những đặc ân khi cô sẽ nhận được khi kết hôn nhưng cô hoàn toàn chối từ và muốn cả hai đi gặp ông của anh, ba mặt một lời để biết là có bịp hay không. Sau đó hai người đi ra ngoài, Jae-in gọi cho ông mình thì ông ấy liền từ chối việc gặp mặt. Ông thấy rằng cháu trai của mình chỉ là một đứa quan tâm tới tiền. Ông ấy không còn nhiều thời gian nữa nên muốn giúp thay đổi cuộc đời của cậu bằng một cô gái đủ tấm lòng từ bi. Jae-in bên này lại kéo tay Ja-hyun đi vào bên trong để bàn sâu thêm về giáo án kết hôn. Anh cho cô xem in tư uy tín của mình. Dù dùng những lời hay ý đẹp về việc kết hôn với anh và quyền hành cực lớn có thể điều hành tập đoàn Sinh Hoạt khi Ja-hyun đồng ý kết hôn, nhưng cô một mực từ chối. Cô năm nay đã hơn 30 tuổi rồi, nhưng mà cô vẫn chưa muốn yêu và cũng chẳng ham tiền cho lắm. Dù cuộc sống bất ổn, tấm lưng không bao giờ những Ja-hyun vẫn thấy hài lòng về sự độc thân vui tính này mà không cần tìm chồng làm gì. Và đặc biệt cô không cần một người chồng mang tên Lee Jae-in. Jae-in về công ty với một trạng thái bức xúc, kể lại sự tình trớ trêu của mình cho luật sư Park nghe. Cô ta đã đem nguyên cái xe tải muối đổ áo vết thương của tôi. Láu cá, danh mãnh, lại còn trắng trợn, khôn lỏi và dữ tợn là những gì cô ta có. Nhưng luật sư Park lại cảm thấy theo cách nói khác thì là thông minh và thẳng thắn. Và câu Ja-hyun nói làm cho Jae-in cay cú nhất chính là bảo là hàng khuyến mãi. Jae-in giờ sử dụng cách đẹp trai không bằng trai mặt, anh quyết bám theo Ja-hyun đến khi nào cưa đổ thì thôi. Còn Ja-hyun đang đi tới thư viện và vô tình bắt gặp được thần tượng của mình, là một trưởng fan club nên cô cũng có mối quan hệ khá thân thiết với cậu ta. Sau đó cô còn tìm một chồng sách và giúp idol mình ôn luyện cho kỳ thi. Tối đó Jae-in ở phòng uống rượu và luôn lấy ảnh của Hyun là ngắm nhìn, anh quyết mình sẽ không thua. Hôm sau kết thúc buổi dạy học, cô đã đi gặp Jae-in khi được anh hẹn gặp mặt. Anh lại cố ra sức thuyết phục cô về hợp đồng béo mỡ này và chỉ cần cả hai hẹn hò và yêu nhau thật lòng là được. Nhưng cô đây tuy là con đỗ nghèo khỉ, thời gian thì không có, tiền cũng không, nhưng Ja-hyun vẫn rất vui vì điều đó và không muốn cuộc sống mình bị xáo trộn bởi một người lạ mặt. Cô muốn anh nói với ông mình rằng cô hoàn toàn phản đối việc này. Tối đó Jae-in lại về nghĩ suy về việc tập đoàn Sinh Hoạt sẽ thuộc về TH, bao gồm cả trung tâm thương mại mà anh tâm huyết. Sáng sớm tinh mơ, Ja-hyun lại bắt đầu make up và đi xem mắt theo cuộc gặp mặt được mẹ cô sắp xếp. Jae-in cũng đi tới nhà hàng này để nói chuyện với mẹ mình, mẹ anh hối thúc anh kết hôn và quay về tập đoàn Sinh Hoạt làm vì gia đình căn bản là cũng có của ăn của để. Jae-in thì bị phân tâm khi đá mắt quan sát thấy Ja-hyun đang đi xem mắt. Anh tiễn mẹ mình về, sau đó liền đi tới nói những lời đàm tiếu qua loa linh tinh để phá đám hai người họ. Chàng trai kia thấy hai người này ngọt ngào quá nên cũng vội vã đứng dậy rời đi. Anh thấy mẹ của Ja-hyun đang hối thúc cô có người yêu, anh đẹp trai, còn cô thì đẹp gái, mình đến với nhau thì có gì là sai. Điều ông anh muốn là cả hai sẽ có 6 tháng cùng nhau yêu nghiêm túc và anh sẽ đồng ý bất cứ điều kiện nào mà Ja-hyun đưa ra. Ja-hyun nghe vậy nên cũng bắt đầu kể ra những điều kiện mà cô mong muốn nếu anh muốn cùng hợp tác. Điều đầu tiên là gọi cô là cô Kim Ja-hyun hoặc là cô giáo. Điều tiếp theo là cô cần nâng cấp hệ thống trường học để giúp các học sinh của mình có môi trường học tốt hơn. Điều cuối cùng là mong anh có thể giúp cho idol Jisoo của cô vào công ty quản lý tốt hơn. Và chỉ cần đồng ý những điều này cô sẽ đồng ý bất cứ thứ gì anh muốn, trừ việc kết hôn. Hai bên quả quyết và chốt kèo. Ra ngoài cô lại để quên điện thoại và Jae-in đã cầm đưa lại cho cô. Vô tình một chiếc xe chạy với tốc độ bàn thờ lao tới. Jae-in liền nhanh tay kéo cô vào lòng mình. Giây phút này dường như tim của Hyun đã chững lại một nhịp. Anh mời cô lên xe để mình đưa về. Ja-hyun liền biết an phận mà từ chối lời mời đó. Cô tươi cười vui vẻ khi cả hai giờ sẽ làm theo hợp đồng. Jae-in tỏ vẻ boy lạnh lùng quay lưng rời đi mà không hề quan tâm.
Về nhà ra, Hyun ngồi soạn một hợp đồng hẹn hò dành cho Jae-in. Jae-in sau đó cầm bản hợp đồng này đến kể cho anh bạn luật sư Park nghe. Anh không muốn cho Hyun biết về TH và muốn mọi thứ sẽ kết thúc theo cách của mình. Jae-in chăm chỉ làm việc đến tận khuya muộn, nhân viên về hết nhưng anh vẫn chăm chỉ. Đúng là không có ai mà lại tự nhiên giàu lên cả. Anh hợp cùng mọi người dự án mới, rồi chăm chỉ tập thể dục thể thao đều đặn để giữ sức khỏe tốt nhất. Sáng hôm sau, Hyun bất ngờ khi những điều trong điều kiện của mình đã được Jae-in thực hiện. Nào là học sinh được đưa đón bằng xe buýt, một thư viện đầy sách và một phòng tập nhảy đã được lắp chiếc gương to tướng. Cô nhảy cùng các học sinh của mình, sau đó về sớm để chuẩn bị đồ cho ngày hẹn hò đầu tiên cùng Jae-in. Anh rủ cô cùng mình đi xem hòa nhạc hoạt động của khách sạn vào tối nay, nhưng Hyun muốn đi ăn vì cô đã đói meo cả bụng rồi. Cả hai bàn luận việc đi ăn ở đâu, cô liền gợi ý ăn thịt ba chỉ. Thế là anh dẫn cô đến một nhà hàng sang trọng, nhưng cô lại hụt hẫng vì mình không được tự nướng. Vừa ăn cô vừa luyên thuyên về Jisoo, idol mà cô thầm thương trộm nhớ. Jae-in thắc mắc tại sao cô lại gọi cậu ta là oppa trong khi cậu ta chỉ mới 21 tuổi. Hyun liền giải thích vì đối với cô ai mà đẹp trai thì cũng đều là oppa. Nghe vậy Jae-in cũng tự thấy bản thân mình chắc cũng là oppa rồi. Ăn xong, Jae-in chở cô đến xem buổi hòa nhạc, nhìn thấy khung cảnh xa hoa lộng lẫy, Hyun có chút ngại ngùng vì trang phục cùng đầu tóc rối bời của mình. Cô bảo mình không thích hòa nhạc, Jae-in liền tỏ thái độ không ưng vì khi nãy anh cũng không hề thích ba chỉ. Và anh đã chiều cô, giờ thì là lúc cô cần thể hiện sự công bằng hai bên. Sau lời thuyết phục của anh thì cô cũng đồng ý cùng anh vào trong. Anh dắt tay cô vào nhưng khi thấy vô số giới báo chí thì Jae-in vội bỏ tay cô ra và lấy cớ cần đi chào người quen. Hyun cũng không quan tâm mà đi tới chỗ gần đó mua quà lưu niệm. Jae-in vội đi tới đưa thẻ của mình để thanh toán khiến cô rất chi là bức xúc khi không được tiêu tiền của mình. Khi vào ghế ngồi, anh muốn cả hai hãy tỏ vẻ như không quen biết vì có vài phóng viên đã đi vào đây. Cô muốn rời đi theo lại anh nói thì Jae-in lại nắm tay cô lại. Buổi hòa nhạc bắt đầu, Hyun ngồi nghe nhưng tâm trí thì lại chìm sâu. Cô ngủ gà ngủ gật nên anh cho cô tựa vào vai mình. Lúc này thì Hyun liền tỉnh lại. Anh cảnh cáo cô nếu mà con ngủ gật thì sẽ nhận hình phạt, đó là nụ hôn của anh. Nghe lời này, Hyun liền tỉnh lại liền. Hai ơi, cô bắt đầu chăm chú hòa mình vào buổi hòa nhạc với đôi mắt buồn ngủ lắm rồi. Gia đình của T2 nhìn thấy hai người họ, khi ra về còn cố tình lại gần cà khịa Jae-in nhưng anh hoàn toàn để ngoài tai rồi chào họ. T2 nhìn họ rồi cười mỉm một cái trông rất có mưu đồ. Kết thúc chương trình, anh đưa cô đi đến quán cà phê để cùng nhau hàn thuyên tiếp. Đang thưởng thức ly cà phê Highland ngon ngọt thì nghe anh nhắc về việc ngủ cùng nhau khiến cô sặc hết cả nước. Mẹ cô sau đó gọi đến để hối deadline cho bạn trai cho cô và bà đã tìm được chàng trai vào thứ Bảy này. Jae-in liền vội lấy điện thoại của cô và cần phông mình chính là bạn trai hiện tại của Hyun, anh sẽ đến gặp gia đình vào ngày thích hợp nhất. Nghe điều này, mẹ Hyun liền vui mừng kể điều này cho bố cô. Họ mong chờ đến ngày sẽ gặp được chàng rể khỏe mạnh, giọng nói hay ho này. Bên này TH được bố mình căn dặn tìm hiểu về người phụ nữ đi cùng Jae-in là ai. Còn anh bên đây thì thắc mắc tại sao Hyun ở nhà lại có biệt danh là Gia Gia, nghe rất buồn cười. Hai anh chị cứ nói chuyện xà lơ và trông rất vô tri. Bên ngoài trời đổ cơn mưa, Jae-in liền lấy tay che cho cô để đi ra xe. Về đến nơi, Hyun còn vui vẻ tặng cho anh chiếc móc khóa mà anh đã trả tiền cho mình. Cô chào tạm biệt anh và mong anh thượng lộ bình an. Khi đi đến nhà thì cô mới bất ngờ nhận ra sự vô tri của mình khi đưa cho anh ấy chiếc móc khóa có dính chìa khóa cửa nhà. Cô vội vã chạy ra ngoài tìm thì Jae-in đã ở đây chờ cô. Anh tận dụng chiều cao của mình để đùa giỡn với cô. Nhờ sự cố không đáng có này mà cả hai đã có một cảnh thân mật cùng nhau để phát cơm chó cho các con dân đang xem phim. Trong cái tình huống oái âm này, anh lại tươi cười hồn nhiên rồi chủ động hôn nhẹ vào môi cô, khiến cô bối rối và buông anh ra. Cô trơ mắt nhìn con người trơ trẽn này rồi đi tới cho anh một đạp. Cảm thấy chưa đủ, cô quay lại đạp cho một cú nữa cho đã cái nư. Jae-in đi về mà nghĩ về hình ảnh khi nãy mà cũng không hiểu nổi về lòng mình. Hyun thì hoang mang tột độ, tâm trạng cô bất ổn nhưng cũng tỏ ra sự thích thú trước tình cảnh vừa rồi. Cảm thấy anh đúng là một BAD boy. Luật sư Park đang tăng ca thì được anh bạn thân ai ấy lo của mình Jae-in gọi tới đi lại nhậu. Cả hai nói chuyện mà Jae-in cứ vừa nói vừa cười khiến luật sư Park đã thấy anh bạn này dường như đã thay đổi. Sáng hôm sau, khi tập gym xong thì Jae-in ngồi lướt điện thoại thì thấy tin mình hẹn hò đã được leo top thịnh hành. Anh không nóng giận mà còn nở nụ cười sung sướng. Ông của anh bên này cũng ra rẻ một tí, sau đó liền tươi cười khi thằng cháu trai theo đà này thì cũng sẽ mau cưới sớm thôi. Mẹ của anh cũng đọc được tin này, sau đó bà lấy điện thoại gọi cho Jae-in và hỏi việc. Lúc này cô diễn viên Su Dung xinh đẹp cũng gọi tới hỏi Jae-in về việc anh có bạn gái. Anh vội vàng phủ nhận rồi cúp máy, nhưng lại mỉm cười khi nhìn món đồ mà Hyun tặng cho mình. Tại văn phòng công ty, các đồng nghiệp đang bàn tán xôn xao về việc giám đốc Jae-in có người yêu. Thấy vậy, cô quản lý Han liền thử lửa ra rẻ nhưng anh ta vẫn hoàn toàn hách dịch như bao ngày. Ra Hyun đi tới quán cà phê sách, lướt xem tin về Jae-in thì thấy anh ta quả là một dân chơi. Khi mà quen toàn diễn viên, người mẫu nổi tiếng nhưng dễ đến thì dễ đi và tất cả sắc đẹp ấy với anh ta chỉ là qua đường. Đang cay cú về tên này thì Jisoo đi tới tặng cho Ra Hyun một bó hoa tươi xinh xắn. Anh cảm ơn cô giáo vì đã nhờ luật sư giúp mình thoát khỏi hợp đồng nô lệ từ công ty chủ quản. Rồi cậu lấy sách ra để cùng cô ôn tập thi cử. Sau cuộc họp, Jae-in vào phòng kiểm tra điện thoại thì thấy cuộc gọi nhỡ. Anh hào hứng gọi lại cho Jae-in và cùng đi cà phê trò chuyện như những cặp đôi hẹn hò khác hay làm. Cô bắt đầu giảng dạy cho anh về đạo lý làm người, về cách hỏi thăm cơ bản khi gặp lại nhau giữa người với người. Đang chăm chú nghe cô nói thì ông nội gọi tới,
Jae-in được cái có hiếu với gái nên liền nhanh cái tay tắt rồi cất điện thoại. Cô hỏi anh về tin tức đang lan khắp mạng xã hội, rằng anh đã biết chưa. Jae-in đưa tay lên thả tim rồi nói một chút, anh sẽ chịu trách nhiệm nhưng sẽ không chịu cưới cô. Nghe lời đanh đá tự biên tự diễn này khiến Ja Hyun tức giận, anh còn nhắc về nụ hôn vô tình hôm trước chắc cô thích lắm. Mất quyền kiểm soát, Ja Hyun liền đá vào chân anh cho biết mùi vị đau đớn, rồi cô hăm dọa sẽ đá vào chỗ anh đau nhất, khiến cho Jae-in liền lùi ghế về sau để thấy cô rõ hơn. Jae-in mở điện thoại ra show cho Hyun xem những biểu tượng icon mà cô gửi cho mình. Anh cười tươi không cần tưới bảo lần đầu mình được gửi những tin nhắn này. Hyun liền tức giận bởi sự vô tri của anh, bởi những biểu tượng này cô gửi là thể hiện sự giận dỗi của mình. Cô định bỏ đi thì anh liền ngăn lại, rồi hỏi cô về bó hoa đó ở đâu ra. Anh ghen tuông khi cô gặp gỡ người đàn ông khác, anh liền muốn thêm điều kiện vào hợp đồng đó là không được ngoại tình. Khi cô hỏi anh ngược lại rằng hãy đừng gặp mặt các cô gái khi cả hai đang trong thời gian hợp đồng. Jae-in suy nghĩ chừng 3 giây là gật đầu đồng ý. Ja Hyun tỏ vẻ e thẹn, cúm núm, ngại ngùng khi nhớ lại nụ hôn lần ấy. Jae-in nhìn cảnh này liền cười khoái chí, anh nhận ra cô vẫn chưa từng đi hẹn hò với ai trước đây. Anh bảo khi đàn ông và phụ nữ hẹn hò thì nắm tay, hôn nhau và ngủ chung là chuyện bình thường. Luyên thuyên xong thì anh liền cầm luôn bó hoa của cô đem ném vào sọt rác rất dứt khoát. Sau đó nắm tay Ja Hyun đi địa điểm khác để tiếp tục hẹn hò, nhưng lại là một địa điểm tiện để làm việc, một công đôi việc. Ja Hyun liền từ chối và dẫn anh đi một nơi khác có giống người thường hơn. Thế là cô dẫn anh đi lắp ghép mô hình cùng mình, dù cô chưa đi lần nào nhưng cô nghe học sinh flex rằng chơi rất vui. Jae-in nhìn người mẹ cùng đứa nhỏ đi từ xa thì bỗng nhớ về quá khứ buồn bã của anh và mẹ mình. Trở về thực tại, Jae-in lấy cớ đi mua nước xong đi xuống mua một bộ mô hình để tặng cho đứa bé khóc nhè kia. Tình huống ấm áp tình người này Ja Hyun đã quan sát thấy, rồi anh cũng mang cà phê lên cho cô, rồi còn choàng tay qua người cô để giúp cô ghép mô hình trông rất tình. Sau anh nhanh tay lắp ghép những thứ khiến Hyun vật vã mò mẫm, cô khen anh có thiên bẩm rồi cười khi thấy anh chơi rất vui. Ra ngoài trời lại đổ cơn mưa, nhìn những hạt mưa rơi khiến Jae-in lại nhớ về quá khứ và thời cấp 3 của mình. Hyun mua bộ lắp ráp vừa mới ra mắt tặng cho anh và bảo anh hãy nhận lấy, khi nào rảnh thì chơi. Jae-in vào lấy ô rồi cùng Hyun trú mưa chung, nhìn hai người họ trông rất chi là đẹp đôi. Sáng sớm tinh mơ vừa mở mắt thì cô bạn thân thiết đã tới nhà Ja Hyun để báo, cô ấy bất ngờ khi người bạn ế lâu năm của mình vậy mà lại vớ được hoàng tử. Ja Hyun cũng đưa cho cô ấy xem hợp đồng hôn nhân của mình, rồi cô bạn vui vẻ chở Ja Hyun đến Cang Nam để hẹn hò cùng tên tài phiệt đó. Cả nhau hai đi tới điểm hẹn, Hyun ngó nghiêng ngó dọc cuối cùng cũng thấy Jae-in khiến cô rất vui. Cả hai sau đó cùng nhau đi vào xem triển lãm. Cô muốn được đi riêng để tránh bị hiểu lầm thì liền bị Jae-in câu vai bước đi cùng nhau. Jae-in ngừng lại ngắm nhìn một bức tranh người mẹ bồng con. Hyun cảm thấy anh đúng là một người kiên định khi nghe nhạc cổ điển rồi lại đi phòng tranh. Anh tiết lộ đây là phòng tranh của một người quen, là chồng của dì anh. Người đàn ông ấy sau đó cũng đi ra chào hỏi Jae-in và Hyun. Qua bên này Hyun mới được Jae-in tiết lộ rằng mẹ nhỏ của anh đã tái hôn nên anh mới gọi là người quen thay vì là dượng. Một người quen lâu năm của Hyun đi tới chào hỏi cô, thấy một bạn thân khác giới. Jae-in liền ra vẻ mình là bạn trai của cô ấy rồi kéo tay cô ấy rời đi. Ra ngoài Hyun bảo anh ấy chỉ là anh trai của bạn thân cô và cô cũng đã quen anh ấy 10 năm. Nghe lời này khiến Jae-in căng cực. Cô có biết là làm vậy sẽ vi phạm hợp đồng không? Đừng có gọi là oppa này nọ nữa. Anh bắt đầu tiếp cận cô khiến cô hoảng sợ và phải đồng ý với điều kiện vô lý của anh. Ở trung tâm thương mại, TH được bố anh hạ lệnh tìm hiểu về người con gái đi cùng Jae-in nhằm để triệt hạ anh ta. Jae-in đưa Hyun về nhà rồi vào bên trong tham quan tự nhiên như nhà của mình. Anh quan sát xung quanh về những ngóc ngách mà trộm có thể vào được để đảm bảo an toàn cho cô. Lúc này cô đến gần anh, làm Jae-in liền áp sát lại cô. Anh chủ động hôn nhưng cô thì lại ra sức tránh né, nên anh cũng đành thôi rồi rời đi. Cô thì hồn như lìa khỏi xác trước tình huống vừa rồi. Hyun ngồi xuống cố trấn tỉnh bản thân. Jae-in đi về với tâm trạng vui sướng, rồi được ai gọi đến khiến sắc mặt anh thay đổi. Luật sư Park hẹn anh đi quán rượu và báo cho anh tin rằng ông của anh dường như đã phát hiện ra anh ta là gián điệp hai mang. Luật sư Park bảo anh bạn thân mình nên hẹn hò bình thường như người thường, thay vì là cứ dẫn cô ấy đi hòa nhạc, rồi phòng tranh rất chi là công việc. Nghe lời này Jae-in liền nhận ra dường như mình cần phải đi ngủ cùng cô ấy. Luật sư Park liền gợi ý cho anh giáo án cùng nhau đi xem phim, rồi đi công viên giải trí, nhắn tin vào buổi tối, vân vân và mây việc các cặp đôi có thể làm. Đó mới gọi là hẹn hò đấy đồ ngốc à? Luật sư Park bức xúc với anh bạn sống quá công nghiệp này. Về nhà nhớ lại những lời anh bạn mình nói, khiến Jae-in suy nghĩ rất nhiều rồi liền thay đồ gọi cho cô nhưng liền nhận tiếng bíp bíp. Trong khi đó Hyun vui vẻ giảng bài cho idol Jisoo của mình. Vừa tắt máy thì Jae-in gọi tới trách mắng khi đã trễ rồi mà cô vẫn nói chuyện xà lơ với tên nhóc mới nhú đó. Jae-in bộc bạch tình cảm của mình, rằng anh muốn hẹn hò như bao người khác. Cứ thể cả hai nói chuyện cùng nhau đến tận 12 giờ hơn, bỗng cô nghe một tiếng động bên ngoài khiến cô rất sợ. Jae-in liền muốn đi đến đó để bảo vệ cô, nhưng nào ngờ đó lại là cô bạn thân Hyun Jin của cô ấy đến tìm. Sau đó cô cũng tắt máy khiến Jae-in tuột cảm xúc. Hyun Jin vào nhà chia sẻ rằng mình vừa cãi nhau với bố mẹ, cô nghĩ bản thân mình không hợp làm con gái của gia đình giàu có. Cả hai cô bạn thân cứ thế tâm sự với nhau cả đêm để trút bầu tâm sự thầm kín. Sáng hôm sau, Hyun vui sướng khi thấy Ji-so luyện tập năng nổ. Cả hai hôm lấy nhau thì Hyun nhớ lại lời hứa với Jae-in, sau đó cô vội vàng buông cậu em ra.
và bảo lát nữa mình có việc cần phải đi gặp tên đầu óc không bình thường đó. Luật sư Park đến tìm Jae-in để cùng nhau đi ăn trưa, nhưng anh đã có hẹn trước với ai thì cũng biết rồi đó. Luật sư Park tò mò không biết cô ấy là người thế nào mà lại khiến anh bạn mình say đắm tới vậy. Cả hai vào thang máy, thế là Jae-in có dịp nói xấu Hyun đã đời và cho rằng cô ta tuy không được đẹp nhưng lại là một trap girl chính hiệu. Lúc mọi người đi ra khỏi thang máy hết thì ai có mà dè, ra Hyun cũng đi cùng thang máy với anh. Cô cay cú khi mình bị gieo tiếng xấu như vậy, quyết cho anh ta biết thế nào là lễ hội. Nhưng khi chỉ có riêng anh và luật sư Park thì anh lại cảm thấy Hyun đúng là một cô gái thú vị và anh không hề ghét cô ấy. Cảm giác cô ấy hẹn hò với ai đều cũng như là tình đầu và 10 năm nữa thì chắc vẫn vậy. Jae-in thích sự hồn nhiên đó của cô ấy. Ra Hyun bên này lên kế hoạch quyết tâm trả thù đời. Cô đi đến shop quần áo của bạn thân và nhờ cô ấy tư vấn cho những bộ outfit hết nước chấm nhất có thể. Trong lúc luật sư Park chuẩn bị rời đi vì chờ cô bạn gái của Jae-in đến hơi lâu thì bất ngờ Ra Hyun đã tới. Cùng bộ váy quyến rũ và chiếc túi làm điểm nhấn, sự thay đổi của cô khiến luật sư Park nhìn không chớp mắt. Nhìn cách ăn mặc khác thường ngày của Ra Hyun khiến anh ngỡ ngàng, rồi liền lấy áo khoác muốn cô mặc vào để che phần hở hang. Nhìn thái độ của chủ tịch, luật sư Park liền bảo cô giáo hôm nay ăn mặc rất đẹp khiến Jae-in liếc nhìn như muốn ăn tươi nuốt sống. Bên khác TH đã thông báo việc mình điều tra về cô gái bí ẩn đi Jae-in, anh ta thấy cô ấy hoàn toàn bình thường và không có vấn đề gì. Cha của anh thì lại rất lo xa nên bảo anh hãy tìm hiểu kỹ hơn về cô gái bí ẩn này. Chuyển cảnh về khách sạn thì Jae-in đang tỏ vẻ ghen tuông khi các thanh niên đi ngang cứ nhìn ngó Hyun. Luật sư Park lại khen cô ấy rất đẹp và quyến rũ. Jae-in thì bảo không phải lúc nào cô ấy cũng thế, rồi anh chợt nhận ra điều gì đó bất thường. Thấy cô bỏ quên chiếc túi thế là anh vội vã đuổi theo và trả túi cho cô. Cả hai cùng nhau ra ghế ở công viên để nói chuyện. Sau đó anh dẫn Hyun đến cửa hàng của cô bạn thân rồi trách cô ấy cho Hyun mặc bộ váy gợi cảm như vậy. Về nhà ra Hyun vừa thưởng thức gà rán vừa nhớ lại những lời Jae-in nói lúc sáng. Cô không nghe hết lời tôi nói rồi. Điều cô nghe chỉ là một phần thôi. Jae-in thích cái sự giản dị của cô và anh mong cô đừng giận dỗi mà mặc ố gì nữa. Vừa ăn với cô bạn thân mà Ra Hyun cười tủm tỉm, Hyun Jin liền lấy điện thoại cô sau đó dùng bài mà cái chap girl hay làm. Đó là gửi hình một bức hình xinh đẹp của Ra Hyun cho Jae-in kèm đó là thay cho lời xin lỗi. Anh đang làm mà mở hình lên xem liền cảm thấy rất hạnh phúc. Sáng hôm sau Jae-in liền nhắn rủ Hyun đi ăn và xem phim vào lúc 7 giờ, cùng đó là dặn cô ăn mặc đơn giản. Sau đó bất ngờ ở khách sạn có một khách hàng cài bom khiến Jae-in hoảng hốt và giải quyết việc này. Anh cùng trưởng phòng đi tới gặp đối tác, vừa họp xong thì bất ngờ ông ấy ngất xỉu. Thế là anh tức tốc đưa ông ấy lên cấp cứu, mà lúc này ở tiệm trà sữa Ra Hyun đã ngồi chờ anh từ sớm. Đang bối rối trước những sự kiện bất ngờ diễn ra thì bất ngờ khác lại đến tới với Jae-in. Tình cũ không rủ cũng tới, cô bạn gái chia tay 3 năm trước giờ quay lại nói chuyện đính hôn trước đó của họ. Cô trách anh lúc nào cũng bận bịu nên cô mới đá anh. Jae-in liền đáp lời là cô không đá anh mà là cô từ chối hợp đồng của anh với cô. Lúc sau Jae-in đã tìm ra được chiếc hộp mà khách hàng nào đó để trong kho, nhưng đó không phải là bom mà chỉ là trò đùa của một anti-fan nào đó. Ra Hyun ở quán trà sữa chờ anh từ sáng đến tận chiều tối, bất lực nên cô buồn bã rời đi trong tâm trạng rối bời. Jae-in giờ mới có thời gian để đi đến tìm cô. Anh hết ga hết số rồi chạy thẳng về nhà chờ Hyun. Hyun lom rom bước trên con phố vắng vẻ, Jae-in đi ra và bảo mình muốn giữ lời hứa với cô. Nhưng cô đã quá chán anh, điện thì không được cũng không một tin nhắn nào. Jae-in chỉ biết giải thích rằng điện thoại hết pin, rồi khách sạn có nhiều việc cần giải quyết. Đang giải thích thì công việc lại gọi tới cho anh. Hyun giận dỗi chào anh rồi hẹn cuối tuần gặp lại. Cô bước vào nhà ngồi xuống với đôi mắt đẫm lệ. Jae-in tất bật với công việc bộn bề tới tận sáng hôm sau, vừa giải quyết xong anh liền dành thời gian gọi cho Hyun nhưng cô không thèm nghe. Giúp cô bạn thân ở shop quần áo xong thì Hyun đi về nhà tắm rửa sạch sẽ, mở điện thoại lên đã thấy 2 cuộc gọi nhỡ. Định gọi lại thì bất ngờ Jisoo gọi đến cho cô, thế là cô liền đi ra trung tâm thương mại và mua sắm cùng Jisoo. Mà những cảnh thân mật của hai người họ, từ xa TH đã nhìn thấy. Sau khi cùng cậu giải bài tập, Hyun ra ngoài phân vân định gọi cho Jae-in thì trời xui đất khiến lại có cô gái đụng trúng cô. Thế là làm rơi điện thoại và khiến nó vỡ văng hết phụ kiện ra ngoài. Jae-in lúc này đã đi tới nhà của cô, sau khi không thể liên lạc được anh quyết định ở lại chờ. Sau bao nhiêu công sức, đẹp trai không bằng trai mặt thế là anh đã chờ được Hyun quay về. Vừa về thấy cô bơ mình đi lướt qua khiến Jae-in tức giận quát cô, đừng để anh bực bội. Anh đã chờ cô 1 tiếng 30 phút, nên thấy vậy Hyun cũng đã động lòng và đồng ý cùng anh đi ăn để cho anh giải thích. Cả hai cùng nhau đi ăn tại một nhà hàng sang trọng. Thế là Jae-in kể hết cho cô nghe đầu đuôi mọi chuyện mà cả ngày hôm qua mình đã trải qua. Khi Hyun vừa đi vệ sinh ra thì Tae-in đã kéo cô lại, nắm tay để cô ngồi cạnh mình. Do đã làm việc quá sức nên anh cũng gục ngã rồi tựa vào vai của Hyun. Thời gian cứ thế trôi qua, mọi người trong nhà hàng từ từ cũng đã dần rời đi hết. Lúc này có điện thoại Hyun cố vương tay tắt đi để không làm anh thức giấc, nhưng Tae-in đã vì đó mà thức giấc. Thấy anh rệu rã như vậy, cô liền hỏi anh đã ngủ bao lâu thì anh chia sẻ mình đã ngủ 4 tiếng trong vòng 3 ngày và tình cả 1 tiếng vừa ngủ lúc nãy. Anh đưa cô về, Hyun liền căn dặn anh ngày mai hãy ngủ đủ giấc để làm cô nguôi giận vì ngày hôm trước cô đã bị anh cho leo cây. Nếu anh là được thì cô sẽ tha thứ cho anh. Trước khi rời đi, Jae-in quay lại ôm cô rồi xin lỗi vì đã để cô phải đợi. Sáng đến Jae-in họp cùng mọi người ở công ty xong, tất bật với công việc. Về nhà thì đã tối muộn, chẳng biết là anh đã ngủ như lời Hyun nói chưa nữa.
Chuyển cảnh tới sáng của ngày hôm sau, anh đã mua một món quà tặng cho người mẹ kế của mình. Được anh tặng quà lần đầu tiên khiến bà nở nụ cười hạnh phúc. Sau đó anh quay lại phòng làm việc và báo cho quản lý rằng cuối tuần nên cho mọi người tan làm sớm, khiến mọi người thấy anh đã thay đổi và rất vui. Tình cũ anh sau đó cũng lại đến tìm. Thế là anh và cô ấy cùng nhau đi cà phê, nhưng anh nói chuyện rất chi là tuyệt tình, rồi rời đi gặp tình mới Hyun của mình. Cả hai thế là quyết định lần cùng nhau đi trượt patin và chơi đùa rất vui vẻ. Tối đó Jae-in đi tới quán rượu thường ngày, anh trầm tư nhớ về lời Hyun nói lúc cùng nghỉ mệt. Kết hôn với tôi không? Sau đó cô liền tươi cười bảo là chôn Việt Nam. Nhưng cô đâu biết rằng điều đó là khiến boy tài phiệt này suy tư rất nhiều. Anh luật sư Park cũng đến để hàn thuyên cùng anh bạn suy tình của mình. Sáng hôm sau tại shop của cô bạn Hyun Jin, Ra Hyun hỏi bạn mình về món đồ mà đàn ông thích. Chiếc xe hơi 1 tỷ won mà hoàng tử Ả Rập lái, đồng hồ Rolex xương 100 triệu won đồ đó. Ngay sau lời trêu đó thì cô bạn trả lời thành thật thì đó là phụ nữ. Jae-in đang trên đường đi thì bắt gặp Tae-ha, anh luyện thuyên vài lời đạo lý với cậu ta rồi ngạo nghễ rời đi. Tae-ha khi bị Jae-in nói lắm lời thì trong lòng cũng cay cú, anh ta đi tới trung tâm thương mại sinh hoạt, sau đó tìm thấy Hyun đang đi ở đây. Hyun vào một tiệm đồng hồ xem thử cái giá thì há miệng rồi rời đi. Khi ra ngoài, một bé gái đã khóc lóc vì lạc mẹ rồi đi tới ôm chân cô. Tae-ha cũng ở đây và đã cùng cô giúp tìm lại mẹ cho cô bé ấy. Hyun cảm ơn rồi đi thì anh lại níu tay lại và mời cô đi ăn và xin số điện thoại, nhưng cô liền từ chối và bảo mình đã có bạn trai. Nhưng khi ra tới góc khuất thì cô lại tươi cười sung sướng vì mình cũng được trai đẹp xin in từ đồ đó. Tối đó cô dẫn Tae-in đến shop quần áo của Hyun Jin để chuẩn bị cho anh một bất ngờ. Biết hôm nay là sinh nhật anh khi đã nhìn trong bản hợp đồng nên cô đã cất công chuẩn bị bữa tiệc này. Nhưng anh lại nhớ về quá khứ khi còn nhỏ, nhớ về ngày vui nhất của mình lại thành ngày buồn nhất khiến anh rưng rưng nước mắt. Cả hai chơi đùa rồi anh lấy điện thoại ra chụp một bức ảnh để làm kỷ niệm. Rồi anh kể về việc mình đã không được tổ chức sinh nhật suốt gần 20 năm, vì ngày sinh nhật của anh khi đó là ngày anh trai mất. Sau đó anh đã được mẹ kế nhận nuôi và bà ấy là một người tốt đối với anh. Anh cảm thấy rất vui vì đã có hai người mẹ tuyệt vời rất tốt với mình. Tâm sự xong, Hyun lấy ra món quà sinh nhật tặng anh là một chiếc kẹp cà vạt. Rồi cô giải thích ý nghĩa của nó cho anh bằng cách cầm cà vạt anh và kéo lại gần mình và nói anh là của em. Đó chính là ý nghĩa mà Hyun Jin đã bày ra nói với cô. Tae-in sau đó đưa cô về nhà, trước khi tạm biệt đã được cô quay lại ôm và hôn nhẹ vào môi anh. Về nhà anh đã được mẹ kế gọi đến chúc mừng sinh nhật, bà vừa nói vừa khóc và cảm ơn Jae-in rất nhiều vì món quà hôm nay anh đã tặng cho bà. Sáng đến khi họp xong cùng mọi người ở văn phòng, Jae-in vội mở điện thoại ra và đi đón Hyun như lời hứa trước đó. Nhưng cô bất ngờ lại nhắn cho anh hôm nay không được và có việc gấp. Anh hỏi lại việc gì thì cô lại không thèm trả lời lại tin nhắn của anh. Hyun bên này định nghe thì mẹ cô đã đi tới nhà và việc gấp cô nói có lẽ chính là mẹ mình đến thăm. Mẹ cô đã nghe anh bạn Su Won kể về bạn trai giàu có của con gái mình hiện tại và bà không hiểu cô đang làm gì. Thế là Ra Hyun thành thật ngồi xuống kể cho mẹ mình nghe về hợp đồng hẹn hò 6 tháng với Jae-in. Tối đó Jae-in gọi đến cho cô, thế là cô cũng lén mẹ mình nghe máy và kể anh nghe về việc ba mẹ cô thích một người không quá giàu cũng không quá nghèo, muốn cô sống cuộc đời bình thường như bao người khác. Jae-in khó hiểu khi mà lắm tiền nhiều của giờ cũng là cái tội. Anh cay cú khi cô lúc nào cũng là người cúp máy trước và không bao giờ gọi cho anh trước. Rồi anh nhớ lại lời Hyun vừa nói rằng họ sẽ chia tay vào 2 tháng nữa. Nghĩ tới việc này khiến trong lòng anh có nhiều suy nghĩ. Sáng hôm sau, Hyun dìu mẹ mình ra ngoài taxi để ra về. Khi cô trở lên nhà thì Jae-in đã ngồi ghế chờ cô, cả hai cùng nói chuyện xà lơ rồi anh rủ cô đi cà phê rồi cùng đi dạo. Thế là cả hai đi tới tận đêm muộn, Jae-in chủ động nắm lấy bàn tay của Hyun, rồi lại ngồi nói chuyện và tâm tình như bao đôi tình nhân khác thường làm. Sáng hôm sau, anh gọi cho cô hẹn đi chơi nhưng cô lại bảo là hôm nay bận và gợi ý anh nên tìm mình vì mọi lần toàn cô đến tìm anh. Nghe vậy anh liền lên đồ 1 phút 30 giây anh có mặt tại lớp học của Hyun. Anh vào lớp cùng với sách và vở hòa nhập học hành cùng các bạn nhỏ. Ra về anh chờ Hyun và được 2 bạn nhỏ đi tới hỏi có phải bạn trai cô giáo không. Chưa kịp trả lời thì Hyun đi đến và bảo không phải. Tae-in liền đáp lời đúng anh là bạn trai cô giáo và người lớn thì không nên nói dối con gái. Cô không ngờ gặp phải thằng liều nên liền kéo 2 bạn nhỏ ra về tránh mặt anh. Khi tất cả học sinh đều về, cả hai ra khuôn viên trường chơi đùa đủ trò hồn nhiên như những đứa trẻ, sau đó là trao nhau một nụ hôn nồng thắm. Cả hai đi chơi tới tối muộn, khi về đến nhà của Hyun khi mở cửa vào thì nhà cô đã bị lục tung hết mọi thứ. Đã có trộm vào nhà của cô khiến cô hoảng hốt, rồi Jae-in đưa cô về nhà anh ngủ đêm nay cho an toàn. Vào phòng anh liền gọi người điều tra xem ai là người đã vào nhà của Hyun. Hyun bên ngoài hào hứng đi tham quan khu biệt thự xa hoa này. Bất ngờ cô đứng nhìn thấy Jae-in đang thay đồ lộ body 9 nút khiến cô đỏ mặt ngại ngùng. Giờ Hyun không còn sợ trộm nữa mà có thứ còn nguy hiểm hơn, đó là Jae-in. Cô thay đồ anh đưa, rồi mặt sát mặt với anh. Cô thấy anh đúng là một tay chơi chính hiệu và có lẽ cô đã bị rung động bởi những lời đường mật và hành động tinh tế của anh. Nhưng cô lại bảo là không được đâu, vì khi thức giấc thì một trong hai người sẽ thấy hối hận. Thấy cô nói vậy nên anh cũng nhanh chóng đi ra ngoài và làm tiếp công việc còn dang dở. Hyun vào phì ngồi ủ rủ một mình rồi cô kéo cửa ngắm cảnh đêm. Nghe tiếng kéo cửa anh lại bước ra ngắm nhìn phòng của cô rồi lại quay bước vào lại. Còn Hyun đi xuống tủ lạnh rồi vui vẻ khi tìm thấy chai rượu có tên giống mình. Cô thắc mắc không biết mình có không hấp dẫn không mà anh ta lại không hề để tâm đến mình. Rồi cô ra ngoài bàn vừa uống rượu vừa xếp hình.
Jae-in ra bước xuống lầu thì thấy cô đang uống rượu say khướt, anh liền đi tới cà khịa bảo tận hưởng một mình là sẽ phạm quy. Thế là cô liền đưa chai rượu cho anh chill cùng mình, rồi anh ôm cô tựa vào vai mình. Cô bảo anh đừng có tùy tiện nghĩ chuyện xấu xa với mình, nếu động vào phụ nữ say rượu thì không phải là người. Cô uống rượu chỉ để tự hỏi bản thân làm gì ở nhà một người đàn ông đẹp trai, thông minh và tinh tế như vậy. Cô sờ lấy mặt rồi sờ lấy đôi môi hồng hào của anh, rượu vào thì lời ra. Tôi thích anh Jae-in mất rồi, cũng thích hôn anh nữa. Hyun nói xong liền chủ động hôn vào môi anh rồi ngất lịm. Anh ẵm cô trên tay rồi đặt cô nhẹ nhàng lên chiếc giường của mình, rồi đặt một nụ hôn nhẹ vào má cô. Anh thì chọn nằm dưới sàn để ngắm nhìn vẻ hồn nhiên vô tư, anh tự nghĩ có lẽ sáng mai anh mới là người hối hận. Bên ngoài những giọt mưa cứ lăn dài trên khung cửa sổ. Sau một đêm vứt bỏ liêm sỉ, Hyun cũng tỉnh lại rồi nhớ lại điều xấu hổ mình đã làm. Mở mắt hít thở không khí trong lành thì cô thấy một chú cún đang kẹt trên mái nhà rất tội nghiệp. Hyun liền ra tay nghĩa hiệp giải cứu chú cún, kết quả là ngã nhào xuống. May mà Jae-in đã phát hiện kịp thời và đỡ lấy cô trong trạng thái rất là thương tâm. Thấy cô bị thương do vừa bị té khi này, nên Jae-in liền thể hiện sự tinh tế của mình, đem băng thuốc đỏ đến ân cần chăm sóc cho cô. Xong việc anh vào phòng và thay đồ hơi vất vả vì tay anh đã bị thương khi đỡ cô khi nãy. Hyun vào phòng thấy anh bất lực như vậy liền chủ động lại giúp anh gài nút áo, rồi thắt cà vạt cho anh. Jae-in sau đó chở cô lại khách sạn để ăn sáng cùng mình. Đang ăn uống vui vẻ thì trưởng phòng Kang đến bảo anh có việc gấp cần bàn. Nhìn Hyun ngại ngùng nên anh cũng giới thiệu cô với anh ấy và còn cần confirm rằng họ đang trong mối quan hệ nghiêm túc. Hyun ở lại thưởng thức món ăn một mình khi Jae-in phải đi giải quyết công việc. Jae-in khi giải quyết xong công việc liền gọi hỏi cô đang ở đây thì biết được cô đã quay về căn nhà trên gác mái của mình. Anh bảo cô hãy ra khỏi đó vì nơi đó từng có trộm đến rồi, anh sẽ phi đến đó nhanh thôi. Anh vội vã đi ra ngoài và ọp ngày hôm nay khiến các nhân viên trong văn phòng ai cũng thấy lạ quá. Khi ra tới thang máy thì tình cũ lại lao tới và ôm lấy lưng anh. Anh liền tức giận quát, anh không thích như vậy, đừng để anh bực bội, rồi lạnh lùng bước vào thang máy. Vừa gặp anh, bằng giác quan của người phụ nữ ế lâu năm, Hyun đã nhận ra trên người anh có mùi gì đó rất lạ, là mùi phấn trang điểm dính trên áo anh. Cô liền hỏi anh có thật sự đến khách sạn làm việc không. Tuy anh đã bảo mình không làm gì thẹn với lương tâm chân thành của mình, nhưng cô vẫn thấy có mùi nghi ngờ nhân sinh. Cả hai đi lên căn phòng gác mái của cô, dù mọi thứ bị lục tung như những vật dụng đắt tiền nhất hoàn toàn vẫn y nguyên chỗ cũ. Cả hợp đồng mà cả hai đã công chứng thì đã biến mất. Dù Hyun lo lắng nhưng Jae-in vẫn tự tin và bảo không sao vì gì cái áo dính phấn của anh mới là vấn đề nan giải hơn cái đó. Cả hai cùng nhau đi tới siêu thị mua đồ, rồi cô phát hiện ra vai của anh bị thương chỉ là nói dối. Hai người cùng về nhà nấu ăn và ăn cùng nhau. Anh đưa chìa khóa nhà cho cô và bảo cô hãy ở đến ngày mai khi nào nhà sửa xong rồi về. Hyun ngại ngùng và lo lắng vì chỉ còn vài tháng nữa là cả hai sẽ kết thúc hợp đồng. Tối đó hai người nhìn vào lịch, cả hai đều có những suy nghĩ và nỗi buồn của riêng mình. Sáng hôm sau, Jae-in tranh thủ tan làm về sớm, còn ra Hyun đi mua hoa, sau đó về nhà nấu nướng. Đang rất chill bỗng nghe tiếng động lạ khiến cô hoảng sợ. Ai ngờ người đó lại chính là Jae-in. Cô biết anh không phải là người tan làm về sớm và hỏi anh lý do. Anh đây chỉ muốn về sớm để đảm bảo an toàn cho cô. TH đi ăn trưa cùng bố mình và anh được ông cho xem bản di chúc của ông nội. Ông yêu cầu anh hãy đi cưa cẩm gia Hyun vì đó là điều kiện để thừa kế gia sản khủng. Cả hai bên này ở nhà ăn xong thì Jae-in dẫn Hyun đến quán rượu anh hay thường uống. Nơi này có luật sư Park và cô tình cũ không rủ cũng đến của anh. Luật sư Park gọi cô gái kia ra ngoài và cho cô biết Hyun chính là bạn gái của Jae-in và mong cô đừng xen vào. Cô ta chê Hyun quê mùa, luật sư Park liền bảo vì đó là tình yêu. Hyun thấy chai rượu quý thì bảo chỉ ngửi chứ không uống, nhưng khi Hyun rời đi thì liền làm một ngụm đã đời. Hyun ra ngoài nói chuyện với trưởng phòng về việc điều tra ai đã vào nhà Hyun nhưng vẫn chưa tìm ra thủ phạm thật sự. Hyun vào toilet rửa mặt thì bắt gặp cô tình cũ và bị cô ta cà khịa đủ điều, khiến Hyun hơi bị cay cú vì không nói lại câu nào. Ra ngoài cô thấy cô tình cũ kia tiếp cận Jae-in, nhưng anh một mực chối từ sự gian gian díu díu mập mờ đó. Hyun liền đi tới chứng tỏ vị thế của mình rồi kéo Jae-in đi trước mặt cô tình cũ không liêm sỉ kia. Thế là cả buổi anh đưa cô về nhà, cô đã không nói lời nào. Đúng là triệu câu hỏi không thể giải được tính tình của phụ nữ. Về tới nhà cô dỗi và diễn lại cái nét giả chân của cô tình cũ khi gọi tên anh. Cô giận khi phải kêu anh Su Won bằng ông chú, vậy mà giờ anh lại được gái đẹp khác gọi thân mật. Jae-in liền nhận ra là cô đang ghen, nói trúng tim đen. Hyun liền mở cửa rồi đi thẳng vào nhà. Anh ở ngoài bấm chuông cửa và dù dỗi nhưng cô vẫn đi xuống mở cửa cho anh. Bộ anh không biết mật mã cửa nhà mình sao? Đương nhiên là biết chứ. Tôi chỉ muốn tận hưởng cảm giác có người mở cửa cho mình thôi. Vào được nhà cả hai lời qua tiếng lại với nhau một lúc, rồi Jae-in tặng cho cô nụ hôn nồng nhiệt để thay lời xin lỗi. Rồi anh ra đi làm, còn cô ở lại thì tỏ vẻ khúm núm, ngại ngùng nhưng lại tươi cười rất thích thú. Làm việc ở khách sạn xong, Jae-in nhanh chóng đưa cô về căn nhà gác mái. Cửa nhà cô đã được update lên cửa vân tay. Các vật dụng cũ trong nhà cũng được anh thay mới và trang trí lại. Cùng đó là vò nát hình của Jisoo vì dám đẹp trai hơn anh. Tối đó anh trở về phòng của mình với một không gian tĩnh lặng. Hyun cũng thấy điều khác lạ với chính căn nhà của mình. Cả hai nằm trên chiếc giường ấm êm nhưng có lẽ lòng lại trằn trọc vì điều gì đó. Sáng đến Jae-in đã gọi đến bảo Hyun đến khách sạn gặp mình. Anh ra ngoài tiễn mẹ kế ra về, bà đã biết anh hẹn hò chỉ vì điều khoản trong hợp đồng thừa kế. Bà dặn dò anh không nên phải lòng đối phương quá, vì những người tài phiệt như họ không phải muốn cưới là cưới.
Anh vào bên trong thì đã thấy Hyun đứng chờ, anh dặn dò cô hãy chờ xung quanh đây và anh sẽ lên họp trong 20 phút rồi xuống đón cô. Lúc này mẹ của TH thấy hai người thân mật liền nhận ra, bà ta đến chào hỏi một cách đánh đá. Hóa ra hai người vẫn còn quen nhau sao? Tôi là dì của Jae-in, lần trước đã thấy cô trong buổi hòa nhạc đấy. Jae-in họp xong liền tức tốc di chuyển xuống tìm Hyun, chờ thang máy quá lâu anh quyết định cuốc thang bộ đi cho nó xanh chín. Bên này bà ta dẫn Hyun ra quán cà phê để hỏi chuyện, chưa hỏi được chuyện gì thì Jae-in đã đi xuống và bà ấy liền bỏ đi. Sau đó Hyun dắt tay anh đi vào một con hẻm nhỏ và ăn món cơm bình dân. Chưa kịp thưởng thức thì điện thoại anh cứ reo lên liên tục. Cô quan sát anh và cảm thấy anh thậm chí còn không có thời gian để ăn. Cô khuyên anh ăn xong thì nên về nhanh đi, rồi đột nhiên nhớ về cái tên TH. Jae-in liền tiết lộ đó là con của người dì khi nãy và bảo cô không nên tiếp cận anh ta. Nếu anh ta cố tình tiếp cận thì phải báo ngay cho anh biết, dặn cô phải phớt lờ khi nghe tên của anh ta. Ăn uống xong thì ai về nhà nấy, anh quay về công ty giải quyết việc làm. Còn Hyun đi tới shop quần áo của cô bạn thân gần đó. Vô tình trời xui đất khiến, tình cũ của Jae-in lại ở đây và rất là lắm lời với Hyun dù cô không có hỏi. Hyun thử giày có hơi chật thì cô ta cũng tiện đường mà cà khịa rằng đôi giày chật cũng giống như Jae-in với cô vậy. Hyun cũng đâu có dừa để cô ta nói quài, cô liền đáp lạ, không, anh Jae-in thoải mái hơn nhiều so với cơ nghĩ đấy. Còn giày thì phải thử cũng mới biết được. Lời nói ra khiến cô tình cũ kia cũng nín cái họng. Hyun về nhà giãi bày tâm sự với cô bạn thân về thái độ của cô tình cũ hách dịch kia. Được Jae-in gọi đến cô liền giận cá chém thớt rồi đánh đá tắt đi điện thoại. Sau đó cô được Jisoo gọi đến để đi xem buổi biểu diễn của cậu ta. Buổi biểu diễn của Jisoo được đông đảo các fan nữ đứng xem, cả TH cũng đứng từ xa quan sát. Khi Jisoo kết thúc phần trình diễn thì TH liền đi tới chào hỏi rồi bảo mình là quản lý của trung tâm thương mại này. Sau khi xem Jisoo thì anh ta quyết định book Jisoo vào những show diễn sắp tới, khiến cả hai người nghe mà rất vui. Một ngày hoạt động hết công suất, Hyun về nhà vào buổi tối muộn thì bắt gặp Jae-in đang đậu xe chờ mình. Cô vội tránh mặt, chào tạm biệt anh rồi vội vã chạy vào nhà. Nhưng chỉ với cái gõ cửa và vài câu rót mật vào tai của Jae-in thì cô đã vội vàng mở cửa cho anh. Anh đi vào hỏi cô như hỏi cung, cô liền tỏ thái độ ghen tức và nghĩ rằng anh ngoại tình. Nhưng mà thời gian hẹn hò anh còn không có thì hơi sức đâu mà đi ngoại tình. Hai người giải quyết thắc mắc của bản thân rồi cũng làm hòa với nhau, nhưng tên vui chưa được 12 tiếng thì tin drama lại đến bất thình lình. Sáng đến cô bạn thân Hyun Jin đã gọi cho ra Hyun bảo cô xem tin tức. Ngay khi Hyun mở điện thoại lên thì ngay trang đầu là tin về cháu trai của chủ tịch tập đoàn Sinh Hoạt Lee Jae-in đính hôn. Luật sư Park đọc tin xong cũng nhức cái đầu gọi ngay cho cậu bạn mình, rồi bảo anh ta tới văn phòng tự xem sẽ biết. Jae-in tới văn phòng thấy mọi người đang xôn xao, anh liền lật đật mở tin lên thì Mendes ơi hú hồn thiên địa ngay. Anh bắt đầu alo cho bên truyền thông để dẹp ngay tin đồn thất thiệt này đi. Sau đó gọi cho Jae-in nhưng cô bận cùng học sinh bên ngoài học chăm sóc cây nên đã không nghe được điện thoại. Jae-in đi xuống dưới sảnh khách sạn thì bất ngờ gặp tình cũ, cô ta thậm chí không ăn năn sám hối mà còn rất hống hách muốn được cưới anh. Jae-in mặt lạnh tanh, bảo cô bớt thân với mình và đừng chơi trò thao túng tâm lý anh. Vì giờ anh đã ở cương vị khác, không còn là cậu bé khờ dại lụy tình của 3 năm trước. Ta đe dọa anh có thể tàn nhẫn hơn nếu anh còn giữ thái độ này với ta. Nhưng anh đây một người có tiền, có quyền thì không sợ gì cả. Thích thì cứ bá vô đây mà nút. Cả hai đi ra ngoài, anh Su-won bắt gặp hai người họ đi cùng nhau liền đi lại thì thầm vào tai Jae-in. Đúng là dân chơi đích thực đấy. Jae-in nhanh chóng phóng xe với tốc độ bàn thờ đến để gặp Hyun. Khi đến trường thì cô đã ra về trước, anh nhanh chóng chạy tìm cô để giải thích rõ ràng. Sau đó anh đưa cô về, không để cô nhiều lời, anh ôm cô vào lòng và xoa toác của cô. Trước khi vào nhà anh mong cô chỉ tin tưởng lời anh nói, anh sẽ không làm cô tổn thương đến hết thời gian hợp đồng và dặn cô hãy nhớ nghe điện thoại. Nghe những lời chân thành chất phát từ anh khiến Hyun cười rồi đi vào nhà. Cô bạn thân Hyun Jin phía trên lầu đã quan sát khung cảnh lãng mạn của đôi chim Jin này rồi cưới thích thú. Sáng cuối tuần Hyun đã chuẩn bị tươm tất để đến trường xem cậu em đẹp trai của mình hát hò. Sau đó bất ngờ TH cũng ở đây và anh ta là người đã tài trợ học bổng cho các bạn học sinh ở đây, cũng như giúp Jisoo có được nhiều show diễn. Xong việc anh cũng ngỏ lời và đèo Hyun về. Còn Jae-in thì đã ở nhà chờ cô từ chiều, ai có mà dè người đèo cô về lại chính là TH em họ mình. Hyun thấy vậy muốn nhân lúc này mặt đối chất với cả hai. Kết quả là trong điều khoản hợp đồng còn một chuyện đó là TH cũng được hưởng tài sản nếu cưa đổ Hyun. Mà cái trang cuối của tờ di chúc đó đã bị Tae-in nhờ luật sư Paek giấu đi. Hyun giận dỗi bước vào nhà vì anh đã giấu cô điều khoản quan trọng nhất và cảm thấy không được tôn trọng. Jae-in vội vã về nhà gọi ngay cho luật sư Park đến cùng anh giải bày vấn đề nan giải này. Anh nhanh chóng đến vì bị tư bản hù dọa đuổi việc. Jae-in hoài nghi TH đã biết điều khoản cuối trong hợp đồng, nhưng với anh chuyện đó không quan trọng. Việc quan trọng giờ là phải làm cho Hyun hết giận anh. Luật sư Park chỉ biết thở dài chê trách anh bạn mình không lãng mạn. Anh gợi ý cho Jae-in hãy tặng hoa và làm những việc xến xúa sẽ lấy lòng được phụ nữ. Jae-in liền tức giận phản bác, đến cả ông của anh mà anh còn chưa làm như vậy bao giờ. Luật sư Park cũng chán méo muốn nói, khuyên anh muốn là gì thì làm, anh đây nhà bao việc mà phải lại đây nghe anh xà lơ. Sáng hôm sau những cuộc gọi của Jae-in đều bị Hyun làm lơ. Cô uất ức đi tới chút bầu tâm sự với cô bạn thân, trong lúc này anh ta liền gọi tới. Hyun liền bắt máy, cảnh tỉnh chưa vậy, rồi điện tắt điện thoại. Nhìn cảnh vô tri của hai con người này khiến cô bạn cười ngất ngây. Trong văn phòng Jae-in bất lực và nhờ quản lý Ha để hỏi chuyện.
Nghe cô ấy kể việc chia tay rất vô tri, khiến anh nghe mà khuôn mặt đầy sự hốt hoảng. Thế là tối đó tổng tài lạnh lùng ngày nào, giờ lại vì tình yêu mà lại xén hết phần thiên hạ. Cùng với bong bóng và một bó hoa siêu to, anh đã lấy lòng được Hyun và giúp cô hả giận. Sau đó nhờ sự tình bất cẩn mà cả hai lại có được một nụ hôn nồng cháy. Ánh trăng tròn lấp ló trên những áng mây cùng màn đêm hiu quạnh. Hai người ra dãy bày tâm sự bữa giờ. Hyun nghĩ đã tới lúc mà anh nên cho cô đi gặp ông của anh. Vì nếu không có ông của anh thì cô cũng không bị cuốn vào cái hợp đồng ngớ ngẩn này và kẹt giữa hai người. Jae-in cũng cảm thấy cần có cuộc gặp mặt giữa cô và ông mình. Sau đó anh dẫn cô đi ăn kem nà, cả hai khoác vai rồi làm những hành động rất lãng mạn. Khi về nhà, Jae-in cũng đã ghé nhà ông nội và được ông kêu đưa con bé về vào ngày kỷ niệm. Nghe lời này của anh khiến anh không khỏi bất ngờ. Sáng hôm sau anh liền kể chuyện này cho luật sư Park biết. Luật sư Park cho anh biết vấn đề nan giải là anh bạn mình phải chính thức thừa nhận cô ấy là bạn gái của anh. TH đến kể cho bố mình việc kế hoạch ông ta yêu cầu đã bị phát hiện. Ông không biết Jae-in toan tính điều gì nhưng cần confirm rằng anh ấy sẽ không cưới cô giáo ấy. Và TH cũng mong điều đó sẽ xảy ra. Chuyển cảnh, Hyun đã ở khách sạn gọi cho Jae-in và anh hẹn cô 30 phút vì anh cần phải họp. Còn Hyun đã bắt gặp tình cũ của Jae-in, ta cà khịa về tin tức đính hôn của và Jae-in. Nhưng mà Hyun đâu phải nữ chính đanh đá chứ nào có cam chịu. Cô liền phản bác lại rồi sau đó gọi cho Jae-in xuống để minh chứng cho ai mới là kẻ thắng. Khi Jae-in xuống cần phôm thì cô lại bất ngờ tức giận rời đi rồi dùng túi đánh vào anh. Các nhân viên nhìn thấy thì cũng không ngờ rằng giám đốc ác ma của họ lại có ngày có hiếu với gái như vậy. Ra ngoài anh nói cho cô biết rằng ông mình nói với cô cả hai rất thân thiết. Còn cha hỏi cô mong cô nói thật, liền bị cô cho một đạp vào chân vì cô có biết ông anh là ai đâu. Anh bảo cô cần chuẩn bị vài thứ và sẽ chở cô đi mua đồ mới vì gu của cô bạn thân Hyun Jin không hợp phong thủy với anh. Ghét trai gia trưởng nhưng mà riêng anh này và Harry Lu thì chịu nha. Anh đèo cô đến shop của Hyun Jin thử 7749 bộ đều không vừa vào tầm mắt. Sau đó thì anh cũng chọn được bộ ưng ý cho cô và chở cô về nhà. Đến nhà thì cả hai thấy TH đang chờ. Anh muốn nói chuyện riêng với Hyun. Tại đây anh chân thành xin lỗi về những sai lầm mình đã gây ra trước đó. Hyun nhận lời xin lỗi đó và xin anh hãy giúp đỡ Jisoo của cô. TH vui vẻ đồng ý vì dù sao cậu ta cũng rất có tài năng. Ở nhà, chủ tịch vui mừng khi thằng cháu trai nói sẽ tới buổi tiệc kỷ niệm của công ty khiến ông vui ra mặt. Đã 3 năm rồi không về, giờ bị con đũy tình yêu bám thì tính nết khác ngay. Hôm sau Hyun mặc lên người chiếc váy trắng tinh khôi và được cô bạn tặng cho thêm một chiếc giày cao gót để làm điểm nhấn. Cô liền di chuyển tới bữa tiệc cùng trang phục mới và được Jae-in đích thân ra đón. Anh dẫn cô vào trước ánh mắt trầm trồ của mọi người. Do mang giày cao gót cô không quen nên chân hơi đau và Hyun bước ra ngoài thì bắt gặp tình cũ. Ta thấy việc này thì lên mặt dạy đời. Không phải đeo bám một người đàn ông chỉ vì tờ di chúc thì có hơi thấp hèn sao? Rồi bảo những người như ta và Jae-in thì không nên dây dưa với những người nghèo. Cả hai lời qua tiếng lại, tuy Hyun đã có những lời trên cơ nhưng những lời như đao búa kia cũng khiến cô rất buồn. Jae-in khi nghe luật sư Park kể lại chuyện thì anh cũng nhanh chóng đi ra an ủi cô, rồi cùng cô tay trong tay bước vào sảnh khiến tình cũ tức giận 3 phần, ghen tị thì 7 phần. Vừa vào bên trong, Hyun lại bị bà mẹ của TH nói đủ lời đàm tiếu qua loa linh tinh. Mẹ kế của Jae-in để bảo vệ cô, tưởng như nào nhưng bà cũng quan trọng công việc và sĩ diện hơn. Bà bảo Jae-in nên quan tâm những vị khách của sinh hoạt thay vì cứ phải kè kè theo ra Hyun. Bồ không có cũng được nhưng mà cơ nghiệp mà không có là đói nha con. Nghe những lời này khiến Hyun cảm thấy tổn thương trong lòng, cô lễ phép chào bà rồi ra về. Trên chiếc taxi mắt cô đẫm lệ, về nhà cô buồn bã tâm sự với cô bạn thân của mình. Anh Jae-in dường như sống ở một thế giới khác mình. Giờ cô mới nhận ra cả hai người họ có một khoảng cách quá lớn. Cô kể cho Hyun Jin nghe về hai con quỷ cà khịa mình, một là con gậy cũ, hai là dì của Jae-in. Tối đó Hyun nằm trằn trọc trên giường chờ đợi một cuộc điện thoại của anh nhưng không hề có. Thế là hôm sau liền được cô bạn dẫn đi mượn rượu giải sầu. Cô uống tới say quắc cần câu nên cô bạn đã điện nhờ Jae-in đến đón cô về. Về đến nhà, nhân lúc còn nồng độ cồn trong người, cô đã nói hết lòng mình với anh. Tae-in mong dù khó khăn thì cả hai hãy cố đến lúc cuối cùng. Hyun cũng rất muốn nhưng cô thấy bọn họ như thế không thể được, rồi ngất xuống. Sáng hôm sau Hyun được cô bạn thân gọi đánh thức. Cô nhớ lại chuyện đã nói hôm qua với Jae-in nhưng lại không nhớ là nói về cái gì. Anh thì 7 giờ sáng đã trước cửa nhà con gái người ta để chở cô đi ăn canh giải rượu. Ăn xong thì anh cũng chở cô đến trường để dạy. Bên này tình cũ đi tới gặp anh bạn luật sư Park và hỏi anh ta về in tư của Gia Hyun. Khi hỏi được một số chuyện thì cô ta đã nảy ra ý đồ xấu xa gì đó trong đầu. Tối đó Hyun soạn giáo án mật vụ 0175 đến tận khuya tối. Jae-in cũng gọi đến và phi xe đến đón cô trong đêm tối tĩnh lặng. Lúc anh đến thì ngôi trường vắng tanh, rồi anh đừng chờ bên ngoài. Tình cũ gọi cho TH gặp riêng để bàn về việc gì đó. Jae-in sau khi chờ Hyun lâu quá thì anh cũng hết kiên nhẫn và đi vào trường để tìm cô. Còn TH thì đang bị tình cũ chạy giáo án quỷ ma, đó là đưa chìa khóa phòng khách sạn của Hyun cho anh. Như thế thì anh sẽ có tập đoàn sinh hoạt, còn ta sẽ có được Jae-in. Tae-in vội vã gọi cho thư ký Giang rồi theo dõi CCTV gần đó để tìm Hyun. Ông chủ tịch ở nhà nghe tin này thì cũng rất phẫn nộ. Sau đó TH đã gọi cho Jae-in đi đến khách sạn, vừa gặp mắt anh đã đấm một cú vào mặt anh chàng mà không thèm nghe giải thích. TH thật sự không phải là ngụy quân tử và sống rất có đạo đức làm người nên anh ta cũng đã tiết lộ người đứng sau là tình cũ kia. Tae-in đưa Hyun về và nhờ TH chở giúp anh. Sau đó hai anh em ghét nhau như lửa với nước cũng được một phen tâm tình với nhau.
Anh muốn tự giờ sẽ bảo vệ cho TH. TH cũng kể cho anh nghe về việc trung tâm mua sắm sinh hoạt đang có gì đó rất khả nghi, và có lẽ cha của cậu ấy đã chơi xấu. Với TH thì trung tâm mua sắm sinh hoạt thì không khác gì tình đầu cả, nên anh không muốn đánh mất nơi này bởi cha mình. Nghe lời muốn giúp đỡ từ TH, Jae-in liền gọi cho thư ký và ngày mai anh sẽ trở lại làm việc tại khách sạn sinh hoạt. Vào phòng anh nhìn Hyun bất tỉnh mà lo lắng vô cùng, cô tỉnh lại cũng rất hoang mang vì không biết lý do mình ở đây. Cô bạn thân cũng sốt sắng đi tới nhà Jae-in để tìm Hyun, cô khuyên Hyun về nhà sẽ an toàn hơn. Nhưng Jae-in bảo hãy ở lại và Hyun cũng đồng ý với điều đó. Tối đó cô nằm mơ về giấc mơ kỳ lạ khi bị bắt, nhưng nhờ có Jae-in ngủ kế bên nên cô cũng tĩnh tâm lại. Sau đó anh cũng đưa cô đi làm vào sáng sớm, rồi anh cũng đến văn phòng mình làm việc. Mà sáng đến thì Sun-woo cũng đến đây để khiển trách anh khi nghe cô em mình kể về chuyện của Hyun xảy ra vào tối qua. Luật sư Park cùng TH cũng đến đây để họp về việc xử lý ả tình cũ kia. Jae-in quyết làm chuyện này ra hình ra hài vì đã dám làm tổn hại với người phụ nữ của anh. Sau đó anh đến đón Hyun đưa cô về nhà mây trôi chiều tà. Anh ân cần chăm sóc cô, nhưng Hyun chẳng nhớ việc mình đã trải qua và chỉ nghĩ rằng mình thiếu máu và ngất đi. Anh không muốn nói sự thật cho cô biết, nhưng khi Hyun lại khăng khăng muốn biết. Sau đó cả hai cùng ngồi xuống sofa và Jae-in kể lại đầu đuôi mọi chuyện cho Hyun nghe. Dù nghe xong nhưng Hyun không hề tức giận quá mức, cô còn bảo anh trừng phạt cô ấy đúng với những gì cô ấy đã làm thôi. Cha của ả tình cũ kia đến gặp luật sư Park để nói về chuyện con gái ông ta đã gây ra, còn hống hách cho rằng trên đời này làm gì có chuyện nào không giải quyết được bằng tiền cơ chứ. Nhưng có một chuyện không giải quyết được, đó chính là người có lắm tiền Lee Jae-in. Ông ta ra sức mong luật sư Park giúp đỡ khiến anh cũng băn khoăn trong lòng. Chuyển cảnh, Jae-in đã được thư ký của mình điều tra về hóa chất Hanju Chemical, công ty của gia đình ả tình cũ, đang cố mua và tàng trữ cổ phiếu của trung tâm thương mại sinh hoạt. Jae-in tò mò không biết họ lấy đâu ra số tiền khủng để mua nhiều như vậy, mà tiền nhiều mà không lý thì thường toàn là tiền bẩn. Nên anh quyết cho chính phủ giải quyết và phân tích số cổ phiếu này. Xong việc anh mua đồ về nấu ăn cùng với Hyun. Cả hai ăn uống xong Hyun định rời đi, nhưng anh bảo nên ở lại đêm nữa cho an toàn. Vì dù sao tối nay anh cũng sẽ ngủ ở khách sạn. Nhưng do quên laptop nên anh đã quay lại, nhờ vậy mà anh đã nhìn được một cảnh rất ưng mắt. Anh giả vờ rời đi để cô ra khỏi phòng tắm, sau đó bất ngờ xuất hiện phía sau khiến cô hú hồn chim én. Anh biết tới gần đặt bàn tay vuốt gương mặt ấy, rồi trao cô một nụ hôn nồng cháy. Sáng đến TH theo lời của Jae-in đã sa thải một số giám đốc có hành vi hối lộ ở trung tâm thương mại sinh hoạt. Tối cùng ngày, cha của TH đã được gọi tới nhà của chủ tịch và khiển trách đủ điều. Ông đã biết hết mọi chuyện mà cha TH làm. Ông đã mua vé máy bay và mong con rể này của mình tự thú rồi sau đó đi Mỹ sống một đời an phận. Vì hóa chất Hanju không đời nào có nhiều tiền để mua cổ phiếu như thế. Nó không khác gì bom nổ chậm, đúng là trứng mà đòi khôn hơn vịt, kiểu này là chất cơm rồi. Hôm sau tình cũ đến tìm Jae-in để xin lỗi anh về dại dột của mình, nhưng Jae-in đã căng. Anh dường như không hề muốn nhượng bộ trong câu chuyện tàn ác mà cô đã làm. Su Dung đi phỏng vấn làm idol nhưng đã bị đánh rớt, vô tình cô va trúng vào Jisoo. Thế là trong lúc tâm trạng chó tha này, cô đã nhờ anh một việc, đó là cùng anh ấy nhảy một bài hát cô yêu thích. Thế là cả hai cùng nhau hòa vào từng nhịp điệu và hòa mình vào trong đó rất vui vẻ. Tình cũ không nhờ Jae-in được nên đã đến gặp anh bạn của mình là luật sư Park, nhờ anh ta cứu cô ta ván bài ngửa này. Thế là anh dẫn cô ta đến nhà của Hyun để xin lỗi và mong cô hòa giải. Nhưng cái thái độ xin lỗi của cô ta khiến Hyun rất khó chịu. Hyun thấy việc này không theo ý cô nên mới khiến ta bực mình. Đang lời qua tiếng lại căng cực thì Jae-in đi tới. Anh quát luật sư Park, Hyun liền nói đỡ cho anh ta rằng mình mời họ tới. Điều này khiến Hyun càng tức giận hơn, rồi anh đuổi họ đi. Hyun bảo mình đã tha thứ cho tình cũ kia, rồi sau đó họ cũng bị Jae-in đuổi đi. Anh cũng không biết cô là ngu ngốc hay là tốt bụng như bụt nữa. Tình cũ xuống dưới nhà thở phào nhẹ nhõm vì tưởng mọi chuyện thế là xong. Nhưng không đâu bé ơi, những đồng phạm của cô đã thu lại cuộc gọi của cô ấy với họ và đã làm bằng chứng. Luật sư Park mong cô ta hãy sống một đời liêm khiết đi, và bớt xuất hiện trước mặt Jae-in lại. Mẹ kế Jae-in cũng có một màn combat mồm với bà mẹ của TH. Dù thế nào thì bà ấy cũng tin vào gu phụ nữ của con trai mình. Nhưng vừa nói xong thì bà ta ấy đi về phòng và xem về in tư của Hyun khi đã cho người điều tra về cô ấy. Sáng hôm sau báo chí và truyền thông đưa tin về công ty hóa chất đã bị cảnh sát điều tra. Hyun cùng Jae-in thì cũng nhau vui vẻ tâm tình ở một thảm cỏ thanh mướt. Rồi hai người cùng nhau đi shopping, đi chạy bộ, ngồi cùng nhau ngồi nghe nhạc. Sau đó về nhà thì cầm điện thoại và nói đủ thứ chuyện trên đời. Rồi anh cũng chở cô về nhà rồi đi dạo sương sương. Trở về trên chiếc giường của mình, Hyun liền đánh một giấc đã đời cho một ngày đầy năng lượng. Sáng đến đã được Jae-in gọi dậy, cô nhìn lịch rồi buồn bã vì ngày cuối hợp đồng hẹn hò của họ cũng gần đến rồi. Mẹ kế của Jae-in đã đích thân đến trường học để có một cuộc nói chuyện riêng tư với Hyun. Bà cũng kể cho cô nghe về việc anh ấy không phải con ruột bà, nhưng bà thương anh ấy là thật lòng thật dạ. Bà cũng nhắc cho cô biết cô chỉ là ngọn cỏ ven đường làm sao với được mây. Nhưng Hyun cũng chưa từng nghĩ với chuyện kết hôn với Jae-in và bảo rằng cô và anh ấy đã sắp hết hạn hợp đồng và mong bà đừng quá lo lắng. Khi đi về, trước khi bước lên xe, mẹ của Jae-in chỉ biết nói rằng đáng tiếc thật, rồi bà rời đi. Bà về và kể chuyện này lại cho ông Jae-in nghe. Dù bà biết Hyun rất tốt nhưng bà vẫn phản đối việc hai người họ đến với nhau. Ông nội thì lại thấy hiếm khi có một cô gái nào được như Hyun. Hyun về nhà ngồi một góc, cô nhìn lên lịch về ngày cuối cùng của hợp đồng rồi nhớ về những lời nói với Jae-in lúc say khướt.
Cô òa khóc khi nhớ lại những lời đó. Jae-in gọi đến rồi rủ cô ra ngồi cà phê và ngày mai sẽ là ngày cuối cùng của hợp đồng của họ. Anh chốt lịch là họ sẽ cùng nhau đi du lịch để đánh dấu kỷ niệm này. Thế là cả hai đi biển cùng nhau từ sớm, đi dạo trên nền cát cùng với đó là những cơn sóng xô rồi cùng chụp cho nhau những tấm ảnh làm kỷ niệm. Sau đó họ cùng ngồi cà phê để tâm sự. Hôm nay là ngày yêu nhau cuối cùng của họ. Anh hỏi cô về gu nếu như chia tay anh. Hyun chỉ đơn giản là muốn một người tốt, một người sẽ giúp đỡ một đứa bé bị ngã đứng dậy, một người sẽ mua quà cho một đứa trẻ đang khóc để động viên chúng, một người biết quan tâm đến những người lớn trong nhà và là một người đàn ông rộng lượng. Jae-in thấy những điều cô kể hoàn toàn khác xa với anh. Rồi anh vội vã rời đi và tặng cho cô một sợi dây chuyền và coi như đây là món quà sinh nhật sớm dành cho cô. Ở nhà ông của Jae-in, bệnh đã tái phát, ông vội uống thuốc, rồi bước đi chập chững vài bước thì té ngã. Trước khi đưa Hyun về, Jae-in nhận được cuộc gọi từ mẹ rằng ông của anh đã ngất xỉu và nhập viện. Jae-in cứ tưởng ông mình lại diễn kịch vào ngày cuối của hợp đồng nên anh cũng còn rất vô tri và đưa Hyun về. Cả hai nói về những dự định sau này, hai người đều thích nhau nhưng duyên phận không thể cho họ ở bên nhau. Jae-in trao cho Hyun cái ôm tạm biệt và mong cô sẽ tìm được một người đàn ông tốt thì anh mới thấy mình ít có lỗi. Anh tức tốc đến bệnh viện thì thấy ông mình đang phải nằm ở phòng hồi sức, khiến anh rất hoảng hốt. Giờ anh cần phải quay về công ty và xử lý mọi chuyện còn lại. Về nhà mẹ hỏi anh về di chúc và anh đã hoàn thành những điều kiện trong đó. Bảo dặn anh đừng đến bệnh viện nhiều vì người khác sẽ để ý, còn việc của ông cứ để bà lo. Jae-in làm việc mà lòng cứ nhớ về Hyun. Còn cô cũng không khá khẩm hơn là bà, cô đã tâm sự với mẹ về việc mình chia tay rồi ngồi khóc một mình. Thế là Jae-in lên chức chủ tịch và cả ngày của ngày tất bật với vô số công việc. Trong khoảng thời gian rảnh anh đã ngồi tâm sự cùng luật sư Park. Anh không thể cưới Hyun vì anh sợ cô ấy sẽ sống một cuộc sống chỉ biết mỗi công việc giống như mình, và cũng sợ cô ấy sẽ gặp nguy hiểm như vụ bắt cóc lần trước. Hyun sau một ngày làm việc ở trường rồi vừa về với nhà thì cô cũng đuối sức mà ngất xỉu đi. Cô bạn thân vì điện mãi không được bạn mình nên đã đi đến nhà. Nhớ vậy cô đã thấy Hyun nằm ngất lịm dưới sàn, sau đó cô gọi cho anh trai đến để phụ giúp mình chăm sóc cho Jae-in. Hyun Jin bực mình về tên Jae-in đó, nhưng anh trai cô cho rằng nếu cô gái đau khổ như vậy thì chàng trai kia cũng không khá khẩm hơn đâu. Quả vậy, đêm đó Jae-in ngồi cùng ông của mình, cậu giải tỏa hết nỗi lòng với ông. Là một chàng trai luôn lạnh lùng, xem công việc là nhất như anh ấy vậy mà giờ phải rơi lệ vì thứ tình cảm hợp đồng. Tình yêu đau khổ như thế nào mà khiến một chàng trai như thế cũng phải òa khóc lên như một đứa trẻ thế chứ. Sau một đêm sốt nặng thì Hyun cũng tỉnh lại. Su Dung thì vừa về nước thì lại đang đi thi để làm thực tập sinh và bị Jae-in kéo tay về nhà. Về đến khách sạn do cô em gái cùng cha khác mẹ của mình ôm anh thân mật nên đã khiến Hyun Jin hiểu lầm hai người họ. Cô đến nói cho anh biết ra Hyun đang bị bệnh nặng ở nhà. Nghe vậy tối đó anh cũng ghé qua, nhưng đến khi Hyun ra nhìn thì anh đã về mất. Jae-in đến bệnh viện thì người ông của anh cũng đã tỉnh lại. Sau đó anh về công ty họp và làm việc cật lực đến tận sáng hôm sau. Mẹ kế đến phòng làm việc và cùng anh đi ăn cùng mẹ ở dưới nhà hàng. Nhưng mà cớ sao hình bóng của Hyun cứ hiện hữu trong tâm trí của Jae-in, khiến anh bất giác mà rưng rưng. Anh đến trường của cô nhưng chỉ dạo và ngắm nhìn phía ngoài sân. Hyun cũng thế, khi tan làm cô cũng nán lại và ngắm nhìn những nơi mình cười nói cùng anh. Cô ước gì cả hai chỉ đang cãi nhau, rồi anh sẽ lại xin lỗi, tôi sai rồi, và lại cầu xin tha thứ. Jae-in uống rượu cho say để quên đi những ký ức xưa, nhưng khi về nhà với một căn phòng trống, trên chiếc ghế sofa, những kỷ niệm cùng người ấy lại hiện rõ mồn một trong tâm trí của anh. Cùng nhau vui chơi, giận hờn, rồi hạnh phúc, những cảm giác thăng trầm mà anh đã trải qua cùng Hyun. Nước mắt bây giờ đã lan dài trên gương mặt của người đàn ông này. Hyun cùng cô bạn thân sáng hôm sau đi xem buổi biểu diễn của Jisoo, còn Jae-in thì bị cô em gái mình kéo đi shopping, sau đó là cầm một đống đồ dùng cô ấy. Cô em ỏng ẹo đi cùng anh, mà cảnh này vô tình đã bị Hyun nhìn thấy khiến lòng cô chết lặng. Jae-in ra về nhìn lên đôi bàn tay 5 ngón nhớ lại dấu in phiếu bé ngoan mà người ấy đã tặng cho anh, nhưng giờ không còn nữa rồi. Hyun cũng rất hối tiếc vì mối tình dang dở của họ. Sáng đến trưởng phòng Kang đã tới báo tin cho chủ tịch biết hai người bọn họ đã chia tay, khiến ông rất bất mãn về đứa cháu trai của mình, quá là công tư phân mình. Hyun thì dành thời gian để yêu bản thân hơn, cô đi dạy học ở nhà thơ, học lái xe, học một thứ tiếng mới, rồi dọn dẹp để xóa đi khoảng thời gian trống của mình. Jae-in làm việc thì trong đầu anh toàn là hình bóng của cô. Trưởng phòng Kang đến kể cho anh việc phải đi xem mắt theo lời của ông anh và sẽ hướng đến kết hôn để môn đăng hộ đối. Jae-in không suy nghĩ nhiều liền đồng ý, mặc cho trưởng phòng Kang cố khuyên ngăn đủ lời. Nhưng nói là thế nhưng anh chỉ hỏi dăm ba câu thì liền chối từ, để lại cô gái xinh đẹp kia một mình ở lại. Mẹ của Jae-in ở nhà hỏi ông anh rằng mình làm tốt rồi đúng chứ. Ông Jae-in cũng chỉ biết đáp, chúng nó yêu nhau đến thế thôi, đừng đổ lỗi cho mình mà là do tụi nó. Sau đó bà còn đi tới trường để lén ngắm nhìn Hyun. Hyun thì sau giờ dạy học thì đi ăn cùng những người bạn thân, rồi mua sắm cho thỏa thích. Một ngày bận rộn như thế đã trôi qua, mẹ cô lại gọi đến và bắt cô đi xem mắt. Trời cũng đổ cơn mưa, những hạt mưa lăn dài trên khung cửa sổ, ở đó có một đôi mắt đượm buồn vì tình yêu. Nhưng người này buồn thì người bên này có khá khẩm hơn là bao. Sau buổi xem mắt, Hyun thờ ơ với anh ta rồi tự mình đi về trong mưa. Vô tình đã bắt gặp được Jae-in, anh tỏ ra lo lắng nhưng vì công việc anh cũng quay lưng mà bỏ đi. Vào trong anh rất muốn gọi hỏi thăm tình hình của cô, nhưng rồi lại thôi. Bạn thân Hyun tìm cách mai mối tác hợp lại cho hai người họ bằng cách nhờ TH giúp đỡ.
Anh ta tỏ vẻ thờ ơ không quan tâm nhưng cũng kéo Jae-in đi ngang để cho anh vô tình thấy Hyun xem mắt. Nhưng có vẻ dường như anh ta có buồn nhưng cũng không muốn xen vào dù trong lòng vẫn còn rất yêu. Tối đó lúc họp cùng mọi người mà tâm trí Jae-in toàn trên mây. Rồi anh cũng quyết định rời đi. Lúc Hyun được chàng trai xem mắt khi nãy đưa về thì lúc này Jae-in đã chờ cô từ chiều. Không lắm lời, anh vội vàng cưỡng hôn cô. Anh muốn cả hai sẽ quay lại như lúc đầu. Chuyện xảy ra quá nhanh cô đỡ không nổi nên vội vào nhà đóng cửa lại, gục đầu suy tư. Sáng hôm sau Jae-in liền đến đón cô về nhà. Cô tỏ thái độ ghen với cô gái ở trung tâm mua sắm đi cùng anh. Nhưng giờ cô mới biết đó là đứa em cùng cha khác mẹ của anh. Cả hai đi dạo ở bờ sông, Jae-in bộc bạch lòng mình. Hyun anh yêu em. Câu nói đơn giản này cô đã chờ rất lâu, khiến cô òa khóc. Anh quyết định sẽ cưới cô. Hyun liền đồng ý và bảo mình cũng rất yêu anh. Thế là tối đó Jae-in cũng được ngủ lại ở nhà của người mình yêu và cả hai đã cùng nhau nằm trên chiếc giường chật hẹp. Nhưng trong lòng họ chắc chắn rất hạnh phúc và ngủ rất ngon giấc. Jae-in vào sáng hôm sau đã quyết định gặp mẹ kế mình và anh bảo mình không phải sống thiếu Hyun nên muốn xin phép mẹ vì việc đó, và giờ dù mẹ có cản thì anh cũng mặc kệ. Hai đứa sẽ độc thân gian gian díu díu mập mờ và ế đến già cùng nhau. Sau đó anh cũng dẫn Hyun đến gặp ông nội. Cô vẫn chưa nhận ra ông ra ai, nhưng khi ông đưa ra tờ giấy thanh toán chi phí khám bệnh thì Hyun đã nhận ra ông. Ông cũng hối thúc cho hai đứa mau chóng cưới nhau khiến Jae-in rất ưng cái bụng. Nhưng bài toán nan giải là ở nhà của Hyun. Khi mà cha của cô không thích cô cưới một người tài phiệt, ông chỉ muốn con gái làm một người bình thường và cưới một người bình thường. Ông sợ con mình sẽ đau khổ vì yêu và cưới và sinh sống là khái niệm hoàn toàn khác nhau. Mà Jae-in nào có dễ dàng bỏ cuộc. Anh dành ít thời gian để mỗi ngày đi tới gõ cửa nhà cha mẹ Hyun để hỏi về chuyện cưới sinh. Dù bị từ chối tới 5 lần 7 lượt, nhưng anh vẫn không từ bỏ. Nhờ sự quyết tâm này mà cha của Hyun đã cho anh vào nhà tiếp chuyện. Thế là chàng rể tương lai và bố vợ cùng nhau đấu tử lượng và cái kết là sức trẻ vẫn còn rất khỏe. Cuối cùng anh cũng có thể đường đường chính chính cưới hỏi cô với sự chấp thuận từ hai nhà. Hôm sau anh cũng đến chỗ cô dạy và chính thức cầu hôn cô. Đám cưới cũng diễn ra ngay sau đó. Hyun Jin đi tới cầm máy quay lại những khoảnh khắc đầy áp hạnh phúc này. Thật may mắn, ngày hai người mặc bộ đồ đẹp nhất cũng là ngày hai người tay trong tay bên nhau. Về nhà cả hai xem lại video kỷ niệm và lời chúc của Hyun Jin dành cho họ. Bất ngờ lúc đó TH thế là anh tỏ tình với Hyun Jin trước camera, đúng là cầu được ước thấy là đây mà. Từ ngày chung một nhà, Hyun chăm chỉ nấu ăn rồi cắm hoa. Sau đó là cô đi làm giáo viên thiện nguyện cho những đứa trẻ không may mắn không có cha mẹ, rồi cùng đi học với nhạc cổ điển với mẹ chồng. Khi bị hai người kia cà khịa rằng Hyun nghe nhạc thần thường, thì mẹ chồng liền ra sức phản bác và bảo vệ khiến cô rất vui. Về nhà chồng làm việc cật lực, còn cô thì đọc sách rồi ngủ gục trong rất chill. Bởi ta nói lấy chồng xong là sướng lắm mấy chị em ơi. Hôm sau Hyun cùng Jae-in đi từ thiện ở trại trẻ mồ côi. Việc hai người đi cùng nhau đã bị một số người quen thấy được. Còn TH thì đang bị hấp dẫn bởi Hyun Jin. Cô rủ anh lên giường một lần, còn anh thì lại muốn cùng cô kết hôn và ước hẹn một đời. Bởi mới biết ai là gà còn ai thì là thóc. Tin tức việc tình nguyện của Hyun cũng được báo chí đưa tin. Việc này đã giúp cổ phiếu của tập đoàn Sinh Hoạt tăng vọt nhờ dư luận. Hyun kể với chồng mình dạo này cô rất hay nhức đầu và căng thẳng. Cả hai cùng nhau đi bác sĩ thì thật sự quá hạnh phúc khi đó là dấu hiệu của thai kỳ. TH sau thời gian dài theo đuổi thì cũng đã nhận được lời đồng ý hẹn hò của Hyun Jin. Chủ tịch tập đoàn Sinh Hoạt lên phát biểu vào bữa tiệc của công ty và ông đã có một câu nói rất hay. 1% khác biệt của một người có thể trở thành may mắn của 99% người còn lại. Một chàng trai có đến 99% điểm tốt, nhưng khi nhìn thấy 1% điểm xấu của người đó, dù người ta đối xử tốt thế nào cũng không ưng. Còn với người có 99% điểm xấu, nhưng chỉ cần nhìn thấy 1% điểm tốt của người đó thì có lẽ ta sẽ phải lòng người đó. Và đó chính là sự quyến rũ của đàn ông. Chủ tịch hy vọng tất cả mọi người sau này đều sẽ tìm được người mang 1% khác biệt đó trong người. Và cũng mong mọi người tìm được 1% ấy trong bản thân của mỗi người. Mọi người đứng lên vỗ tay trước bài phát biểu quá hay của chủ tịch. Ở cuộc đời mỗi chúng ta cũng vậy, cơ hội gặp được người đi cùng mình chỉ có 1%, còn 99% còn lại thì chắc là do định mệnh. Vậy nên nếu các bạn đã tìm được 1% ấy thì hãy cố giữ lấy bày tỏ và đừng để vụt mất người ấy nhé. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.